Tôi không đồng ý. Dù đàn ông trên thế giới này có chết hết, tôi cũng không bao giờ thích anh. Vẫn là thất bại rồi sao? Được, tôi đi ngay đây. Sau này sẽ không làm phiền cậu nữa. Nữ phụ độc ác. Thì ra mình là nữ phụ độc ác trong cuốn tiểu thuyết nam sinh mâu típ hối hận. Người mình vừa từ chối chính là nam chính. Toang rồi, toang thật rồi, mình không muốn chết đâu. Cố Triệt căn bản không phải người bình thường. Anh ấy là con trai độc nhất của hào môn họ Cố. Bây giờ phương án tốt nhất chính là cứu vãn tình cảm với nam chính. Cái tình tiết rác rưởi này muốn mình chết sao? Đừng hòng. Mấy đứa ở ký túc xá đó hả? Bảo bối đẹp quá đi. Sao cô lại ở đây? Đây là nhà anh mà. Tất nhiên là tôi đến tìm anh rồi, đồ ngốc. Nói đi, rốt cuộc cô đến đây có chuyện gì? Tất nhiên là đến để hỏi tội anh rồi. Hỏi tội tôi? Tất nhiên rồi. Anh nhìn xem dáng vẻ của tôi hôm nay thế nào. Rất đẹp, dù có khoác bao tải lên người thì vẫn đẹp. Đẹp chỗ nào chứ? Hôm nay tôi không trang điểm, cũng chẳng mặc váy hồng. Vậy mà anh vẫn bảo là đẹp cho được. Rốt cuộc cô muốn làm gì? Hôm nay anh tỏ tình mà không hề báo trước cho tôi một tiếng, khiến tôi không có thời gian trang điểm. Đến lúc đó họ sẽ chụp mấy tấm ảnh diêm hàng của tôi, rồi đăng lên diễn đàn của trường cho xem. Cái gì? Tô Hân Nhiễm rất yêu cái đẹp. Tuyệt đối không cho phép ảnh xấu của mình xuất hiện trên diễn đàn. Hôm nay mình cũng không báo trước cho cô ấy. Hân Nhiễm nổi giận cũng có lý thôi. Được. Chuyện này là do anh suy nghĩ không chu toàn. Anh xin lỗi em. Nề tình anh đã xin lỗi, lần này tôi tha thứ cho anh đấy. Câu hỏi lúc này anh ông Hoa định hỏi ấy, tôi cho phép anh hỏi lại lần nữa. Mọi người ơi, có đúng như những gì tôi đang nghĩ không? Nhiễm Nhiễm, em có đồng ý làm bạn gái anh không? Được, em đồng ý. Cái gì? Nhiễm Nhiễm, em nói thật đấy chứ? Nếu anh nghe không rõ thì cứ coi như tôi chưa nói gì đi. Nhưng mà chẳng phải một tiếng trước em vừa từ chối anh sao? Vốn dĩ em định đồng ý rồi. Ai bảo hôm nay anh bày vẽ rình rang thế này làm gì? Vậy là anh tự làm hỏng chuyện của mình sao? Với lại, chẳng phải em đã bảo là em không thích hoa sao? Anh xin lỗi Nhiễm Nhiễm. Là lỗi của anh. Tha lỗi cho anh lần này nhé. Được rồi, em tha lỗi cho anh đó. Em đói quá. Chúng ta đi ăn thôi. Được. Là nhà hàng tư gia mà trước đây em luôn muốn ăn đó. Giờ đi luôn hay em muốn đi thay đồ trước? Thôi, không thay nữa. Phải tranh thủ bồi đắp tình cảm mới được. Dù sao thì ngày mai nữ chính cũng về nước rồi. Đi thôi nào, bạn trai. Bạn trai kìa, thật sự nắm tay rồi mọi người ơi. 3 năm rồi, cuối cùng mình cũng thành công rồi. Cố Triệt, chúng ta bây giờ là người yêu rồi. Có vài quy tắc anh vẫn phải tuân thủ đấy nhé. Được. Đầu tiên là phải giữ nam đức, phải tránh xa tất cả phái nữ. Bao gồm cả Thanh Mai Trúc Mã hay em họ hàng xa cũng không được. Biết chưa hả? Anh biết rồi. Tiếp theo mới là trọng điểm nè. Ví dụ như chuyện Thanh Mai Trúc Mã ngã trước mặt anh đã nói lúc trước. Chỉ cần không phải bị thương nặng thì anh không được đỡ cô ta đâu đó. Trong kịch bản, cô nàng Thanh Mai đó rất thích dùng khổ nhục kế. Mình chỉ có thể phòng bệnh hơn chữa bệnh thôi. Được. Dư Nhược Yên cũng là người lớn rồi, chắc không đến mức hở tí là ngã lăn ra đất đâu nhỉ. Còn điều cuối cùng nữa là em không thích kiểu tiền trảm hậu tấu. Thì ra tất cả là vì lý do này, nên em mới 5 lần 7 lượt từ chối mình sao? Hạnh phúc quá, chẳng muốn rời xa Nhiễm Nhiễm chút nào. Lát nữa nên tìm lý do gì để ở lại thêm chút nữa nhỉ? Cố Triệt, tối nay em sẽ ở lại căn hộ của anh. Cái gì? Em muốn ở chỗ anh sao? Chẳng phải trước đây em không muốn đến đó sao? Ai bảo ngày mai có tình tiết quan trọng sắp xảy ra chứ? Vậy còn bây giờ? Chẳng phải đã nói là trước khi kết hôn. Anh đang nghĩ gì vậy? Em tin vào bản lĩnh tự chủ của anh. Nhưng anh không tin chính mình đâu. Sao mà đơn sơ thế này? Trước đây mua căn hộ này là định để cho em ở, nhưng vì em không nhận nên anh cũng chẳng trang trí gì nhiều. Căn hộ này không phải kiểu thiết kế em thích. Anh biết mà, có một ngôi nhà trong truyện tranh mà em rất thích. Vậy để anh mua cho em căn khác theo đúng kiểu em thích, rồi sẽ trang trí giống hệt như trong truyện tranh mà em yêu. Thế thì phải sửa sang lâu lắm nhỉ? Nữ chính ngày mai sẽ về rồi đấy. Tốt nhất là ngày mai có thể dọn đi luôn. Vậy ngày mai chúng ta đi xem nhà.
Được ạ, vậy em đi tắm trước đây. Em không mang theo quần áo qua đây. Trong lúc em tắm, anh sấy khô nội y giúp em nhé. Nội y? Không cần anh giặt đâu. Em giặt xong rồi anh sấy khô cho em là được. Được rồi, em đi tắm đây, anh đợi ở ngoài một lát nhé. Tôi là ai? Đây là đâu? Lát nữa mình phải làm gì nhỉ? Trong cốt truyện gốc, sau khi cô bạn Thanh Mai trở về, sẽ mặc áo sơ mi của Cố Triệt để quyến rũ anh ấy. Đây cũng chính là bước ngoặt trong tình cảm của hai người. Cố Triệt, anh mau nhắm mắt vào đi, em sắp ra rồi đây. Ồ, anh nhắm xong rồi. Mặc vào đúng là khá thoải mái. Chắc là đủ gợi cảm rồi nhỉ. Nhiễm Nhiễm, anh có thể mở mắt ra được chưa? Được rồi, anh mở mắt đi. Đẹp quá. À, vợ mình đẹp quá. Nhiễm Nhiễm, đừng động đậy. Được rồi, anh không sao chứ? Để anh bình tĩnh lại một chút đã. Phải làm sao đây? Liệu Nhiễm Nhiễm có thấy mình quá sủng sã không? Cố Triệt, chúng ta hôn nhau đi. Nhiễm Nhiễm, em nói thật đấy chứ? Hay là để lần sau nhé? Môi của Nhiễm Nhiễm đúng là vừa ngọt vừa mềm. Không ngờ hôn nhau lại là một việc mệt mỏi đến thế. Môi mình chắc chắn là sưng vù lên rồi. Môi em có bị sưng không? Anh định để em gặp mọi người ngày mai thế nào đây? Vẫn ổn mà, không sưng lắm đâu. Ngủ một giấc dậy chắc chắn sẽ hết sưng thôi, thật đấy. Đương nhiên rồi, anh có bao giờ lừa em đâu. Được rồi, em mệt rồi. Bế em lên giường đi, em muốn ngủ rồi. Không ngờ hôm nay anh ta vẫn đưa cô ấy đến đây. Đúng là dù hôm qua có tỏ tình bị từ chối thì vẫn cứ là cái đồ lụy tình như thế nhỉ. Em đến nơi rồi, anh về trước đi. Được, tan học anh đến đón em. Nói đi, đêm qua không về phòng là đi đâu làm gì hả? Tin nhắn thì mãi không thèm trả lời. Cha mày đây còn tưởng mày đi uống say rồi bị người ta bắt bán đi rồi chứ. Cứ chờ tin tốt của mình đi. Tình hình này trông như là sắp đi hẹn hò ấy nhỉ. Thôi được rồi, đợi mình về rồi kể cho các cậu nghe. Mình phải đi đón Nhiễm Nhiễm tan học đây. Tuy không biết cụ thể là chuyện gì, nhưng cứ cảm giác hai đứa đó thành một đôi rồi. Đó là chuyện đại hỷ mà. Thằng con út cứ lén lén lút lút với chúng ta là sao chứ? Chắc là ý của con dâu tương lai rồi. Biết đâu là vẫn đang trong giai đoạn thử thách, nên nó mới không dám rêu rao. May mà hôm qua Nhiễm Nhiễm đến tìm mình. Nếu không, mình đã chẳng biết mình sẽ bỏ lỡ một cô bé tuyệt vời như cô ấy. Hệ thống an ninh ở đâu tốt hơn? Tô tiểu thư, cô cứ yên tâm. An ninh ở đây toàn bộ là quân nhân xuất ngũ. Những người không phải chủ hộ bắt buộc phải được chủ hộ gọi điện xác nhận danh tính thì mới được cho qua, tuyệt đối an toàn. Anh đã kiểm tra rồi. An ninh ở đây quả thực không thua kém gì khu hào môn ở trung tâm thành phố. Vậy thì chốt chỗ này đi, khoảng cách đến trường cũng gần. Lát nữa chúng ta đi siêu thị. Tối nay anh nấu cơm nhé. Đồ dùng vệ sinh cá nhân thì mua mới luôn. Đồ ở ký túc xá cứ để nguyên đó. Được kê. Đều nghe theo em hết. Có điều anh cần quay về căn hộ cũ lấy ít đồ. Nhiễm Nhiễm muốn đi cùng anh hay ở đây nghỉ ngơi? Thời gian vừa vặn lắm. Kịch bản bắt đầu rồi đây. Để tôi xem lần này đối mặt với cô em Thanh Mai trúc mạ biến thái đó, anh sẽ có phản ứng thế nào. Em muốn đi dạo quanh khu này một chút, sau đó sẽ nghỉ ngơi một lát. Được, anh sẽ về ngay. Hôm qua anh Triệt lại tỏ tình với Tô Hân Nhiễm rồi. Chỉ là thái độ của anh Triệt lần này hình như hơi khác. Không những không đưa Tô Hân Nhiễm về ký túc xá, ngay cả bó hoa định tặng cũng không tặng đi, mà lại bị anh ấy lạnh lùng vứt bỏ. Cơ hội của mình đến rồi. Tô Hân Nhiễm, cái đồ ngu ngốc dám từ chối cả hoa của anh Triệt. Nếu cô đã không biết trân trọng, vậy thì trái tim và con người của anh Triệt em xin nhận hết.
Ngoài mẹ ra, chỉ có cô ta biết mật mã. Đợi sau khi xử lý xong truyền thông, phải đổi hết mật mã mới được. Tuyệt đối không được để Nhiễm Nhiễm nảy sinh bất kỳ hiểu lầm nào. Dư Nhược Yên, anh Triệt, cô mặc quần áo tử tế vào trước đi. Tôi chỉ gọi một tiếng thôi, chẳng có việc gì gấp cả. Em mới tắm xong mà. Ở nhà em toàn mặc thế này thôi. Với lại em có bật sưởi sàn rồi. Không lạnh đâu, mau mặc quần vào đi. Bây giờ là tháng 11 rồi, cẩn thận kẻo cảm lạnh. Chiếc sơ mi này không giữ lại được nữa rồi. Nhiễm Nhiễm mà thấy chắc chắn sẽ giận. Cô không mang theo quần áo à? Đây là áo sơ mi của tôi mà. Ái chà, tại em không muốn mở vali thôi mà, nên mới mượn tạm một chiếc áo của anh Triệt thôi. Anh Triệt chắc không hẹp hòi thế đâu nhỉ? Có sao không? Anh Triệt, sao anh không như không đợi em mà còn né ra vậy? Em ngã đau chết đi được. Con bé này rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì ở nước ngoài vậy? Hành động hôm nay khác xa so với ký ức của mình. Vừa rồi tại sao cô lại cố tình ngã vào người tôi? Anh Triệt, anh đang nói gì vậy? Em chỉ là vừa nãy đi hơi vội thôi. Không đứng vững thôi mà. Sao anh có thể nghĩ em như vậy chứ? Hơn nữa, nếu em muốn ôm anh thì em ôm luôn rồi. Việc gì phải cố tình ngã chứ? Anh xem, giờ em ngã đau rồi này. Tôi thấy cô cũng chẳng sao đâu. Trong nhà có hộp y tế đấy. Nếu cô thực sự thấy đau thì có thể bôi thuốc hoặc bảo tài xế đưa cô đến bệnh viện. Tôi còn có việc, đi trước đây. Cô muốn ở lại đây cũng được. Có chuyện gì mà vội vàng thế chứ? Đến cả thời gian đỡ mình dậy cũng không có. Tra cho tôi xem Cố Triệt hiện giờ đang ở đâu. Hừ. Anh làm em thức giấc à? Còn muốn ngủ nữa không? Không ngủ nữa, em đói rồi, đi siêu thị thôi. Về nhanh vậy sao? Xem ra mũi tiêm phòng hôm qua của mình khá hiệu quả. Trong nguyên tắc, cô Thanh Mai đó dựa vào việc giả vờ trật chân để lao vào lòng người ta, thậm chí rót ly nước ấm cũng có thể bị bỏng nặng. Cố tình bắt Cố Triệt phải đút cơm cho mấy ngày liền. Chỉ rót ly nước uống mà cũng bỏng đến mức đó. Kiến thức phổ thông của tác giả đúng là đáng lo ngại. Chút nước nóng mà làm như bị gãy xương vậy. Khổ nhục kế mà tác giả nguyên tác sắp xếp này. Đúng là con người ta như kẻ ngốc mà. Trong sách, Cố Triệt vậy mà cũng tin được. Nhiễm Nhiễm, em sao thế? Ai làm em không vui à? Anh đó. Anh vừa mới về căn hộ. Có phải đã gặp ai đó không? Còn xảy ra chuyện gì nữa không? Khai mau đi. Anh về lấy tài liệu thì vừa hay gặp Nhược Yên. Cô ta mặc áo sơ mi của anh, ngã ra thảm nhưng anh không đỡ. Anh vào thẳng phòng ngủ lấy đồ rồi đi luôn. Tốt lắm, không có màn bổ mắt nào, cũng không hỏi han ân cần. Cốt truyện thực sự đã bị thay đổi rồi. Mũi tiêm phòng hôm qua hiệu quả tối đa luôn. Biểu hiện tốt lắm. Lát nữa còn phải đi siêu thị đấy. Nếu môi em mà sưng lên thì anh cứ liệu hồn. Không sưng đâu. Anh có chừng mực mà. Dù sao thảm nhà anh cũng rất mềm. Cô ta cũng chẳng có lực va chạm gia tốc gì. Ngã chắc chắn cũng không đau lắm đâu. Em từng bị vấp ngã ở nhà rồi. Có kinh nghiệm cả đấy. Cô ta không sao đâu. Có điều, anh nói anh coi Dư Nhược Yên là em gái, nhưng cô ta thích anh mà, đúng không? Không phải kiểu em gái thích anh trai đâu, mà là tình cảm giữa nam và nữ đấy. Anh cũng không biết nữa. Cô ấy chưa từng bày tỏ rõ ràng. Từ nhỏ anh đã luôn coi cô ấy là em gái. Mấy năm nay ở nước ngoài bọn anh cũng không gặp nhau nhiều. Thế nên anh không chắc tình cảm cô ấy dành cho anh có thay đổi hay không. Nhiễm Nhiễm ý em là sao? Đơn giản thôi, cho dù là anh em ruột thịt thì sau khi lớn lên cũng không thể tùy tiện ôm ấp như thế được. Huống hồ là giữa mùa đông lại chạy đến mặc sơ mi của anh trai để chơi trò móc dấu quần à? Một cô gái chủ động mặc đồ của anh rồi còn đòi ôm thì đó là loại tình cảm gì? Chẳng phải đã quá rõ ràng rồi sao? Nhiễm Nhiễm, bố mẹ anh coi cô ấy như con gái trong nhà. Sức khỏe cô ấy lại không được tốt. Nếu thực sự có chuyện đại sự, anh không thể bỏ mặc được. Nhưng mà anh hứa trong lòng anh chỉ có mình em thôi. Sau này anh sẽ giữ khoảng cách với cô ấy. Được rồi, duyệt cho anh. Cô ta có chuyện lớn thật sự thì anh có thể giúp, nhưng mấy chuyện vặt vãnh thì dẹp đi. Chứ nếu được một đại soái ca như anh chăm sóc chu đáo thế này thì làm sao cô ta chịu từ bỏ được chứ? Được thôi.
Cô ta sống ở nước ngoài bao nhiêu năm rồi, mấy việc nhỏ nhặt chắc chắn tự giải quyết được. Tầm giờ này ai cũng đang lướt điện thoại thôi. Em muốn tất cả mọi người đều biết ngay lập tức, để tránh có kẻ lại giúp cô ta tạo cơ hội. Cấp sân của anh là bạn gái à? Quãng đời còn lại xin chỉ giáo nhiều hơn. Bạn trai là của em. Ồ, chúc mừng nha. Dư Nhược Yên hôm nay về nước rồi đấy. Gặp nhau chưa? Người này là ai? Tại sao lại nhắc đến cô gái khác? Có phải anh ta muốn chia rẽ chúng ta không? Đây là một trong những người bạn nối khố của anh. Cậu ấy cũng quen biết Dư Nhược Yên. Chắc là cậu ấy chỉ tiện miệng hỏi một câu thôi. Thật sự không có ý gì khác đâu. Tò mò thì không biết nhắn tin riêng à? Cứ nhất thiết phải bình luận trên vòng bạn bè mới chịu. Anh xóa rồi. Em đừng có không vui nữa mà. Anh ta có biết Dư Nhược Yên thích anh không? Chắc là không biết đâu. Cái người thay bạn gái như thay áo đó á, kinh nghiệm yêu đương phong phú như thế mà không nhìn ra được sao? Anh ta thật sự chưa từng ám chỉ gì với anh sao? Được rồi, chắc là anh ấy biết đấy. Lúc trước anh ấy nhắc nhở anh bằng lời lẽ rất ẩn ý. Sau này anh ấy có hẹn anh thì anh phải suy nghĩ cho kỹ vào. Vâng, anh nhớ rồi. Sao có thể chứ? Không phải cô ta đã từ chối anh Triệt rồi sao? Chẳng lẽ lòng anh Triệt vẫn chưa nguội lạnh sao? Cái người đàn bà đó, cô ta đột nhiên đồng ý chắc chắn là có mục đích khác. Không được hoảng loạn. Đã đợi bao nhiêu năm nay rồi. Tuyệt đối không được nôn nóng. Trúc Tử, cậu có biết chuyện giữa anh Triệt và người đàn bà đó là thế nào không? Tớ có video quay tại hiện trường cảnh lão cố bị từ chối đây. Sao mọi chuyện lại đảo ngược bất ngờ thế nhỉ? Tớ cũng đang mông lung đây. Tớ vừa nhắc đến cậu trong bình luận bài đăng của lão cố, nhưng bị cậu ấy xóa rồi. Một khi anh Triệt đã hạ quyết tâm thì không ai có thể thay đổi được. Tô Hân Nhiễm đó dựa vào cái gì chứ? Kẻ lừa tình khôn ngoan biết tự bảo vệ bản thân. May mà mình chỉ là người ngoài cuộc. Vị đại tiểu thư này trong xương tủy vốn là kẻ biến thái yêu cực đoan. Mình không muốn rước họa vào thân đâu. Lão cố đối với Tô Hân Nhiễm chưa từng thú nhận về gia thế thật sự của mình. Câu chuyện về nàng lọ lem đâu có dễ dàng vượt qua khoảng cách dài cấp như vậy. Đúng là bị Nhiễm Nhiễm nói trúng rồi. Thằng nhóc Trúc Tử này thật có tâm tác hợp mà. Chết tiệt, trong sách vốn dĩ không có tình tiết này. Đây là tình tiết mới sao? Tình tiết mới gì cơ? Không có gì, nếu đã là bạn nối khố của anh về nước, vậy thì đi thôi. Trong nguyên tắc, buổi tiệc chào mừng này được sắp xếp ở trang trại ngựa tư nhân. Dư Nhược Yên giả vờ bị thương, lừa Cố Triệt cưỡi chung một ngựa để phát cẩu lương. Giờ thì cô ta hết đất diễn rồi. Nhưng mà cưỡi ngựa có vẻ cũng vui đấy. Cố Triệt, kỹ thuật cưỡi ngựa của anh thế nào? Cũng khá ổn, đương nhiên là được. Sao tự nhiên lại muốn cưỡi ngựa thế? Thì đột nhiên thấy hứng thú thôi. Đợi đã, sẽ không quá mệt chứ? Thể lực của em thế nào anh biết rồi đấy. Nếu mệt quá thì em không chơi đâu. Thể lực của em chắc đi bộ chậm được khoảng 7 lần 20 phút. Nếu không chạy quá nhanh thì chắc là ổn. Vậy đợi hôm nào thời tiết đẹp anh đưa em đi chơi nhé. Buổi tiệc chào mừng này em cũng đi được chứ? Những người đến chắc đều là bạn thân, bạn nối khố của anh nhỉ? Với tư cách là bạn gái anh, chẳng lẽ em không nên làm quen một chút sao? Đương nhiên là được chứ. Đều là bạn nối khố của anh cả. Nhưng nếu em không muốn, cũng không cần miễn cưỡng làm quen với họ đâu. Em là bạn gái của anh, chỉ cần hiểu rõ một mình anh là đủ rồi. Sao trước đây em không nhận ra anh cũng hơi tự luyến thế nhỉ? Lúc chưa tán đầu em thì đương nhiên phải biết tiết chế lại chứ. Em còn thấy da mặt anh càng ngày càng dày lên đấy. Hôn bạn gái mình thì sao gọi là da mặt dày được chứ? Anh cứ dẻo miệng đi. Đây là đặc quyền mà Nhiễm Nhiễm ban cho anh. Anh đương nhiên phải tận dụng thật tốt rồi. Muộn thế này rồi, sao anh Triệt vẫn chưa về nhỉ? Chẳng lẽ vẫn còn đang lăng nhăng bên ngoài với con khốn Tô Hân Nhiễm đó sao?
Hello. Anh Triệt à, sao anh vẫn chưa về thế? Về sao? Em vẫn còn ở căn hộ đó à? Vâng, vài ngày nữa em chuyển trường tới đây rồi. Nhà em quanh đây không có căn hộ nào cả. Em nói với dì rồi, sẽ ở tạm nhà anh nha. Đợi thủ tục nhập học xong em sẽ dọn vào ký túc xá. Chỉ vài ngày thôi mà. Em không muốn phiền phức đi mua thêm nhà nữa, được không anh? Vậy em cứ ở đó đi, nếu ở trường không quen em có thể ở đó luôn cũng được. Căn nhà đó anh tặng em luôn đấy. Anh mới mua một căn nhà mới rồi. Hôm nay anh ở bên này, em cũng không cần đợi anh đâu. Chẳng phải hôm nay cô mới xuống máy bay sao? Chắc cũng mệt rồi. Nghỉ ngơi sớm đi. Vậy chúc ngủ ngon. Mà khoan đã, anh Triệt, anh đợi chút. Anh Triệt à? Nhà mới của anh thế nào rồi? Nó đâu vậy anh? Nếu vì em ở nhà anh mà khiến anh phải chuyển đi thì em thấy anh này lắm. Căn nhà này của anh cũng tốt mà. Hay là anh dọn về đây ở lại đi. Ở đây chắc anh cũng ở quen rồi đúng không? Nếu vì em mà anh ở không quen, em sẽ thực sự thấy tội lỗi lắm. Không sao đâu, không phải tại cô đâu. Trước khi cô đến tôi đã mua nhà xong rồi. Đừng nghĩ nhiều nữa, muộn rồi, nghỉ ngơi đi. Anh Triệt không muốn nói cho em biết. Là vì anh đang sống cùng cô bạn gái đó sao? Không, tôi ở một mình. Cô đừng nghĩ ngợi lung tung. Muộn rồi, mau nghỉ ngơi đi. Nếu đã không phải thì sao đến cái địa chỉ anh cũng không chịu nói cho em? Hôm nay cô vừa về nước, chắc cũng mệt rồi. Ngủ sớm đi. Ngủ ngon. Lúc Nhiễm Nhiễm chọn nhà luôn nhấn mạnh vấn đề an ninh. Địa chỉ này tuyệt đối không được để lộ. Là thông tin mua nhà của tôi và Tô Hân Nhiễm ngày hôm nay. Hãy bảo mật ở cấp độ cao nhất. Rõ thưa cổ thiếu. Khóa chặt trực tiếp trên hệ thống. Tuyệt đối không để bất kỳ ai tra ra hành tung của ngài. Không chịu nói cho tôi biết chứ gì. Cứ tưởng rằng tôi không tra ra được sao? Phản theo dõi à? Tốt, bảo vệ kỹ lắm. Không sao, 3 ngày sau chúng ta sẽ từ từ chơi. Đã chuẩn bị xong hết rồi. Lát nữa Tô Hân Nhiễm vừa đến. Đảm bảo không ai thèm nói với cô ta nửa lời. Hôm nay tôi phải cho cô ta thấy thật rõ ràng. Giữa cô ta và anh Cố Triệt rốt cuộc là một khoảng cách xa vời đến thế nào. Ông chủ nhỏ câu lạc bộ hôm nay cũng nên để Cố thiếu nhìn cho rõ. Bộ mặt thật thấp kém không xứng tầm của cô rồi. Lão Cố, Tô tiểu thư, tới rồi à? Mau vào đi, đang đợi hai người đấy. Đây chính là mấy người đó. Người mặc vest xanh lam là Lạc Bình Khiêm nhỉ? Cậu nhóc trông non trẻ bên cạnh bàn tên là Thành Dục, mới tròn 18 tuổi. Ngọn núi đằng kia tên là Tần Sung Dã. Còn cái mặt tảng băng cuối cùng kia là Dạ Cảnh Xuyên, đang nếm trải sự vùi dập của dòng đời. Tránh xa ra một chút, làm Nhiễm Nhiễm sợ rồi. Kỳ tài thương nghiệp. Trà xanh chính hiệu, phanh cuồng của Dư Nhược Yên. Trợ thủ đắc lực nhất, chỉ số nguy hiểm cao nhất. Lạc Bình Khiêm, vừa là anh họ vừa là tay sai. Còn về Dạ Cảnh Xuyên, chỉ là kẻ qua đường, không dính dáng tình cảm. Kẻ thù của kẻ thù là bạn. Tác giả này vì muốn kéo dài số lượng chữ mà thiết lập nhân vật sụp đổ hết rồi. Người đã nhắm trúng Cố Triệt, mà lại đi nhìn trúng thằng em hàng giàn này sao? Chỗ dựa này đúng là không tệ. Nếu có đâm xe thật, chắc anh ta cũng đủ sức đẩy ngược cái xe lại. Chúng ta qua kia ngồi đi. Hôm qua em ngủ không ngon, phản ứng hơi chậm chạp. Anh cứ trò chuyện với bạn bè đi. Em tựa vào anh nghỉ ngơi một lát. Em không sao chứ? Hay là mình về trước nhé? Không sao đâu, nếu thấy mệt em sẽ bảo anh. Tôi nói này lão Cố, hôm nay là tiệc tẩy trần cho đại tiểu thư nhà họ Dư, chứ không phải để ông đến đây phát cẩu lương đâu. Hồi nhỏ anh và em gái Nhược Yên chơi với nhau thân nhất còn gì. Đã lâu không gặp, không có gì để nói sao? Anh Triệt, chúng ta đã mấy năm không gặp rồi nhỉ? Anh vẫn đẹp trai như vậy. Em vẫn còn nhớ lúc nhỏ anh từng nói lớn lên sẽ cưới em mà. Dư Nhược Yên, đừng nói bậy. Anh nói thế bao giờ chứ? Anh không có nói đâu Nhiễm Nhiễm, thật đấy. Em tin anh. Sao tôi cũng nhớ mang máng là có chuyện này nhỉ? Hình như là lúc chơi đồ hàng thì phải. Chẳng phải hai người, một người đóng vai bố, một người đóng vai mẹ sao? Chẳng qua chỉ là trò chơi đồ hàng của trẻ con thôi. Sao giờ vẫn còn nhắc lại?
Những lời như vậy, lần sau đừng nói thế nữa, giờ tôi là người đã có gia đình rồi. Nếu Nhiễm Nhiễm nhà tôi mà hiểu lầm, tôi sẽ tìm cậu tính sổ đấy. Cái cậu này, sao đùa tí mà cũng không chịu được thế. Được rồi, tôi không nói nữa. Anh Triệt, anh còn nhớ không? Lần đi dã ngoại năm lớp 3, em leo núi bị ngã. Chính anh đã đỡ cho em nên em mới không bị thương. Ngược lại anh bị chảy sức khắp nơi. Lúc đó anh giống như một người hùng nhỏ vậy. Chuyện từ lâu lắm rồi. Còn nữa, có lần hồi cấp 2 em bị đau bụng. Anh đã trèo tường ra ngoài mua thuốc giảm đau cho em. Còn lặn lội sang tận khu học xá khác để đưa cho em. Lạc Bình Khiêm, anh nhìn anh Triệt người ta mà xem. Anh đúng là anh họ của em đấy. Chẳng lo lắng cho em bằng anh ấy gì cả. Em cũng nhìn lại mình đi. Gọi anh thì gọi cả họ lẫn tên. Còn gọi anh Cố thì cứ một điều anh, hai điều anh. Nhắc mới nhớ, hồi đó anh Cố vì đi mua thuốc cho em. Một học sinh ngoan mà lại dám trèo tường cơ đấy. Hôm đó đúng lúc trường có giáo viên đi thanh tra. Anh không có trèo tường. Là bố mẹ anh dặn anh phải chăm sóc cô ấy. Cô ấy thì cứ đau đến phát khóc. Anh chẳng còn cách nào mới phải đi mua thuốc thôi. Anh vốn là học sinh xuất sắc toàn diện mà. Được rồi, anh không cần phải giải thích từng câu với em như vậy đâu. Thanh Mai Trúc Mã có kỷ niệm tuổi thơ là chuyện bình thường mà. Những chuyện đã qua em không để tâm đến thế đâu. Anh là bạn trai của em. Trước khi có bằng chứng xác thực, em cũng sẽ không vì vài lời của người khác mà nghi ngờ anh. Anh cũng nên tự tin lên chút đi. Nhiễm Nhiễm đã nhận ra sự bất an của mình. Một khi cô ấy đã hứa với mình tuyệt đối sẽ không để cô ấy có cơ hội hối hận. Anh Triệt, ánh mắt vừa rồi là mình nhìn nhầm sao? Mấy năm cô ta ra nước ngoài, dường như đã thay đổi rất nhiều. Sao thế? Hay là chúng ta chơi trò gì đi? Được, Nhiễm Nhiễm hôm nay cũng hơi mệt rồi. Cô ấy sẽ không chơi nữa đâu. Anh Triệt hôm nay tổ chức tiệc đón gió cho em mà. Vậy nên em là người có quyền nhất. Cô Tô hôm nay đã cất công đến dự tiệc đón gió của tôi. Chắc hẳn cũng sẵn lòng nể mặt tôi chứ nhỉ? Được rồi, tôi nghỉ một lát là ổn. Đã thấy đỡ hơn nhiều rồi. Chơi trò gì thế? Trò thật hay thách quen thuộc thôi. Cô Tô không cần phải căng thẳng đâu. Cảm ơn cô Dư đã quan tâm. Tôi không thấy căng thẳng. Cho dù tôi chơi game có dở, chẳng phải đã có anh Cố Triệt ở đây sao? Nhiễm Nhiễm cứ yên tâm mà chơi. Nếu không hoàn thành được, anh sẽ uống rượu thay em. Đúng rồi, Nhiễm Nhiễm bị dị ứng cồn. Lát nữa nếu có hình phạt, tôi sẽ chịu thay cô ấy. Nếu không thì chúng tôi không chơi đâu. Được, cái chai nặng thế này. Xem ra không thể gian lận bằng cách điều khiển lực tay rồi. Sai chúng người được chọn rồi. Nếu mọi người đã sẵn sàng, vậy tôi xin phổ biến quy tắc. Quy tắc rất đơn giản. Mỗi vòng chơi sẽ say chai 2 lần. Người bị sai trúng lần đầu là bên bị động. Người bị sai trúng lần thứ 2 là bên chủ động. Bên chủ động có thể chọn hỏi bên bị động một câu hỏi thật lòng, hoặc chỉ định một nhiệm vụ thách. Mọi người không có ý kiến gì chứ? Bắt đầu thôi. Xem ra cô Tô là bên bị động trong ván đầu tiên rồi. Thật khéo, tôi lại là bên chủ động. Tôi chọn sự thật. Để đảm bảo tính công bằng cho trò chơi, khi trả lời câu hỏi bắt buộc phải dán cái này lên. Nếu bị phát hiện nói dối thì phải trả lời lại, hoặc là tự phạt 3 ly rượu mạnh. Cô Tô có dám chơi không? Có gì mà không dám. Cô Tô, tôi rất tò mò. Nghe nói trước đây anh Triệt đã tỏ tình với cô vài lần. Cô đều từ chối cả. Sao đúng vào cái ngày tôi về nước, hai người lại đột ngột công khai tình cảm vậy? Chuyện này đúng là có ẩn tình. Ẩn tình chính là hoàn cảnh lúc đó. Tôi không tiện đưa ra câu trả lời khẳng định. Không phải tôi thực lòng muốn từ chối anh ấy. Còn về chi tiết, đây là chuyện riêng tư của tôi và Cố Triệt. Tôi đã giải thích với anh ấy rồi. Tôi biết mọi người từng lo lắng cho tôi. Có điều, ngay hôm đó Nhiễm Nhiễm đã đến căn hộ tìm tôi và giải thích rõ ràng với tôi rồi. Lúc đó là do tôi có chỗ làm chưa tốt nên mới khiến cô ấy không thể đồng ý ngay được. Hiện tại chúng tôi đang rất tốt. Thêm chi tiết nữa thì thành chuyện riêng tư của chúng tôi rồi. Tôi chẳng hứng thú với đống cẩu lương của hai người đâu. Hai người không sao là được. Không ngờ ngay hôm đó đã giải thích xong rồi. Khéo mồm khéo miệng. Nếu mày nói rồi đã không kêu thì vòng này coi như cô Tô vượt qua. Có điều trò chơi chỉ mới bắt đầu thôi. Chúng ta tiếp tục vòng sau. Nhìn cho kỹ nhé. Lại là Cố Triệt. Qua 4 vòng, 8 người rồi mà chưa lặp lại ai lần nào. Quỹ đạo sai của cái chai này
Chẳng lẽ lại quá lộ liễu như vậy sao? Vòng thứ 6 tôi là người chủ động. Lần này tôi chọn đại mạo hiểm. Em vẫn còn nhớ lúc nhỏ em bị trẹo chân. Anh Triệt cõng em về còn chê em nặng. Giờ chúng ta đều lớn cả rồi. Em sẽ cho anh Triệt một cơ hội để chứng minh bản thân. Bé Kiều công chúa. Rồi xì quát 10 cái. Dáng em chuẩn lắm đó. Không nặng chút nào đâu. Cô Tô này. Hồi nhỏ anh Triệt đã cõng tôi rất nhiều lần rồi. Bây giờ chỉ là trò chơi thôi. Chắc là cô sẽ không để tâm đâu nhỉ. Nếu cô Dư đã hỏi như vậy thì tôi chỉ có thể nói là tôi thực sự để tâm đấy. Tôi không thích bạn trai mình có những tiếp xúc thân mật với người khác giới. Trước đây anh ấy không phải của tôi thấy không có vấn đề gì. Nhưng bây giờ tôi không cho phép. Cố Triệt uống rượu đi. Tô tiểu thư chẳng phải là quá bá đạo rồi sao? Chỉ là một trò chơi thôi mà. Đúng vậy, trong chuyện liên quan đến bạn trai tôi quả thực rất bá đạo. Vậy nên tôi cũng tiện thể nhắc nhở Dư tiểu thư một câu. Mọi người đều là người trưởng thành cả rồi. Cố Triệt cũng đã có bạn gái. Cái cách xưng hô trẻ con đó phiền cô đổi lại đi. Nói thật, tôi nghe thấy rất khó chịu. Anh Triệt, nhưng mà cách gọi này em đã gọi từ nhỏ đến lớn rồi, đã thành thói quen rồi. Anh Triệt, hay là anh nói với Tô tiểu thư một tiếng đi. Anh đồng ý với Hân Nhiễm. Chúng ta đều lớn cả rồi. Chuyện hồi nhỏ đừng có lúc nào cũng treo trên đầu môi. Sau này cứ gọi thẳng tên anh đi. Nếu thực sự muốn tìm anh trai, anh Lạc mới là anh họ ruột của em. Anh Triệt, trước đây anh có nói gì đâu. Chỉ vì một câu nói của cô ta mà anh định trọng sắc khinh bạn sao? Anh Triệt vẫn giống như trước đây thôi. Chỉ cần mình tỏ ra tủi thân, cuối cùng anh ấy cũng sẽ thỏa hiệp thôi. Đã muốn gọi như vậy thì tùy cô. Có điều tôi có thưa hay không lại là chuyện của tôi. Bây giờ cậu mà lên tiếng chỉ khiến lão Cố càng thêm ghét Nhược Yên thôi. Anh Cố, anh làm vậy là không đúng rồi. Nhược Yên chẳng qua là không muốn đổi một cách xưng hô đã gọi từ nhỏ đến lớn thôi mà. Việc gì phải làm khó người ta chứ. Có người chuyện bé xé ra to, sao cậu cũng hùa theo vậy? Hồi nhỏ cậu là người chăm sóc Nhược Yên nhất mà. Bạn gái tôi làm bất cứ chuyện gì tôi đương nhiên đều sẽ ủng hộ cô ấy. Cậu đã xót xa như vậy thì cứ để Dư Nhược Yên gọi cậu là anh đi. Dù sao hai người cũng chỉ kém nhau 2 tháng, không vấn đề gì đâu. Được rồi, tiệc tẩy trần cũng đã ăn xong rồi. Tôi và bạn gái xin phép đi trước. Không ở lại đây cùng các người chuyện bé xé ra to nữa. Anh Triệt. Nhược Yên, thôi đi. Còn đuổi theo làm gì nữa? Người ta giờ đang trọng sắc khinh bạn, chẳng thèm mang đến hội bạn thân này nữa đâu. Anh thì biết cái gì. Thôi đi. Hôm nay lão Cố đã nói rất rõ ràng rồi. Cô có đuổi theo cũng chỉ khiến cậu ấy thêm ghét bỏ thôi. Hay là cả hai cứ bình tĩnh lại vài ngày đi. Không phải em sắp chuyển trường tới đó rồi sao? Còn sợ không có cơ hội à? Nhiễm Nhiễm, có phải em đến kỳ rồi không? Sao anh biết? Chẳng phải trước đây em nói mỗi lần đến kỳ em đều rất đau sao? Nên anh đã ghi nhớ ngay. Đại khái là trong 2 ngày này. Với lại vừa nãy sắc mặt em hơi nhợt nhạt nên anh đoán vậy. Giờ em có muốn đi vệ sinh không? Anh bảo người lấy băng vệ sinh cho em. Không cần đâu, em có chuẩn bị rồi. Vậy thì tốt, nếu không thoải mái thì cứ bảo anh. Giờ bụng em bắt đầu đau rồi, không muốn đi bộ nữa đâu. Nhiễm Nhiễm cười gì thế? Sao lại cười vui vẻ vậy? Không có gì. Chỉ là hôm nay anh từ chối Dư Nhược Yên rất tốt. Phải thưởng chứ, đúng rồi. Vừa nãy anh uống rượu rồi, đi vững chứ. Không được làm em ngã đâu đấy nhé. Em tưởng thể lực của anh cũng phế vật như ai đó sao? Chút rượu đó thấm tháp gì. Giờ anh chạy 3 cây số cũng chẳng sao. Vẫn đạt điểm tối đa được luôn. Thế thì anh giỏi quá cơ. Tư lượng của anh tốt thật đấy. Sau này đi bàn chuyện làm ăn sẽ có lợi thế hơn. Ít nhất là không giống như trong mấy cuốn tiểu thuyết tổng tài. Say khướt rồi bị kẻ có ý đồ xấu thừa cơ lợi dụng. Sao trong tiểu thuyết cứ hay viết là tổng tài say rượu? Là sẽ bị nữ chính hoặc nữ phụ hôi của thế nhỉ? Chẳng phải nói là say quá rồi thì chẳng làm ăn được gì sao? Nếu mà còn làm được gì thì chứng tỏ là chưa say hẳn rồi. Hừ. Cũng đúng, nếu đám nữ phụ đó đã cố tình thiết kế thì chắc chắn kế hoạch phải rất chu toàn. Sao có thể vừa khéo để nữ chính nhảy vào nhặt được chứ? Nhưng mà tiểu thuyết mà, lúc nào chẳng phải tạo cơ hội cho nam nữ chính gặp nhau. Mình cứ hào phóng nhường cô ta vậy, bàn chuyện làm ăn thôi. Giờ mình có bạn gái rồi, tiền tiêu vặt lúc trước không đủ để nuôi cô ấy. Đã đến lúc phải chăm chỉ kiếm tiền cưới vợ rồi. Đây là kế hoạch dự án mới nhất,
Sao thế, nghĩ thông suốt rồi à? Đây là lập gia đình rồi nên mới lo lập nghiệp đấy hả? Phải kiếm tiền cưới vợ chứ. Hôm nay hình như Nhiễm Nhiễm khá hứng thú với khả năng vận động của cậu ta. Xem ra mình không được lơ là rồi. Ngày mai phải tăng cường tập luyện thôi. Để Nhiễm Nhiễm chê bai là không xong đâu. Nhảy lớp để chuyển đến cùng lớp với Cố Triệt, đúng là kẻ biến thái. Vì tình yêu, đến cả cái khổ như ép thời gian để học điên cuồng cũng chịu được. Bộ não này mà không dùng vào việc chính đạo thì đúng là đáng tiếc. Nhân lúc không có ai phải mau chóng tìm ra bằng chứng Tô Hân Nhiễm môi trái Cố Triệt. Nắm được thóc cô ta bắt cá nhiều tay. Dư Nhược Yên sẽ đưa thêm tiền cho mình. Cô đang làm gì đấy? Chỉ là tình cờ đi ngang qua thôi. Cậu về rồi à? 2 ngày nay cậu không về ký túc xá. Rốt cuộc là đi đâu thế? Cô không động vào đồ của tôi đấy chứ? Không có đâu mà. Tôi còn lạ gì tính cậu nữa, sao mà dám động linh tinh được? Giả thanh cao cái gì chứ? Chẳng qua là dựa vào đồ hiệu nam thần Cố tặng để bám lấy anh ta thôi. Đợi đến lúc tiểu thư họ Dư cướp mất Cố Triệt, để xem cô còn làm bộ làm tịch được không. Tôi có việc nên ra ngoài trước đây. Nếu câu chuyện vẫn diễn ra theo đúng cuốn sách thì tôi sẽ thành toàn cho các người. Chứng cứ tôi đã để lại sẵn rồi. Chỉ chờ các người diễn kịch đến hồi cao trào thôi. Không đưa ra bằng chứng mà chỉ biết phủ nhận, rồi chờ Cố Triệt đến cứu. Cái kiểu khổ nhục kề biến tướng này đúng là ngu ngốc thật. Đã muốn tương kế tự kế thì phải xác nhận trước xem cô nàng Thanh Mai biến thái kia đã bắt đầu hành động chưa. Hôm nay lớp chúng ta họp đột xuất. Lớp chúng ta vừa có một sinh viên trao đổi mới, bạn Dư Nhược Yên. Em ấy trước đây ở nước ngoài đã học nhảy lớp mấy cấp, nhỏ hơn các em khoảng 3 tuổi. Mọi người hãy giúp đỡ em ấy nhiều nhé. Bạn Cố Triệt, hai em vốn quen biết nhau từ nhỏ, vậy phiền em dẫn dắt bạn mới một chút nhé. Cô còn có việc, đi trước đây. Chào mọi người, mình là Dư Nhược Yên. Từ giờ chúng ta là bạn cùng lớp rồi. Mong được mọi người giúp đỡ nhiều hơn. Chào mừng bạn mới nhé. Có gì không hiểu cứ hỏi tụi mình bất cứ lúc nào. Trông ra thế có vẻ tốt đấy. Không ngờ lại khá là dễ gần. Chỉ cần tỏ ra thân mật với anh Triệt trước, tẩy não mọi người rằng chúng mình là một đôi, rồi lôi kéo mấy đứa cùng phòng này làm trợ thủ. Ngày nào cũng thầm thì bên tai anh Triệt. Tô Hân Nhiễm, cô lấy cái gì mà đòi tranh với tôi? Anh Triệt, sau này chúng mình là bạn học rồi nha. Thanh Mai Trúc Mã luôn kìa. Nhưng mà chẳng phải nam thần trường mình đang quen Tô Hoa Khô rồi sao? Thanh Mai Trúc Mã đối đầu với người từ trên trời rơi xuống. Phen này kịch tính rồi đây. Anh Triệt đúng là chẳng nể mặt chút nào. Cố Triệt vậy mà hoàn toàn không thèm để ý đến cô ta. Vớ vẩn, bạn gái chính thức của người ta quản nghiêm thế kia mà. Cậu cũng đâu phải không biết. Đừng quan tâm, đợi cô ta thấy ngại thì sẽ tự đi thôi. Các cậu. Bạn Dư, sắp đến giờ vào tiết chuyên ngành rồi. Chắc là hôm nay bạn vẫn chưa nhận được giáo trình điện từ đâu nhỉ? Nếu không phiền thì bạn có thể ngồi cùng tôi, dùng chung máy tính bảng để xem giáo trình. Đi lên lớp trước đi. Vâng, cảm ơn lớp trưởng. Khai mau đi, vụ Thanh Mai Trúc Mã này là sao đây? Ánh mắt cô ta nhìn cậu không được trong sáng đâu nhé. Đại ca, cặp kính cận này của cậu không ngừng công đeo rồi. Tớ thấy cũng cay đấy. Tô Hân Nhiễm tuy thỉnh thoảng có hơi làm mình làm mẩy một chút, nhưng một khi cậu đã xác định chọn người ta rồi thì không được làm chuyện gì có lỗi với cô ấy đâu đấy. Nếu không, người cha này sẽ vì đại nghĩa mà diệt thân đấy. Chuyện tình cảm của tôi không cần các cậu phải lo. Vừa nãy Hân Nhiễm tới kiểm tra rồi. Tôi đã báo cáo tình hình không sót một chữ nào. Biết là mấy cậu bình thường chẳng được đứa con gái nào bắt chuyện, nhưng tôi cảnh cáo các cậu, nếu Dư Nhược Yên có nhờ các cậu giúp bất cứ việc gì liên quan đến tôi, mà đứa nào dám hé răng đồng ý nửa lời, thì đừng trách tôi dùng đến gia pháp. Thằng nhóc này gõ chữ nhanh thật đấy. Phen này bản tính của Dư Nhược Yên coi như hoàn toàn đổ bể rồi. Bạn này, Cố Triệt đã có bạn gái rồi. Dù sao mọi người cũng là bạn học, sau này khi tiếp xúc với nhau, tốt nhất là cậu nên chú ý giữ khoảng cách một chút. Lớp trưởng, cậu hiểu lầm rồi. Tôi chỉ nói đến thế thôi. Sắp đến giờ vào lớp rồi. Hồ Dài Dài, gửi ngay mấy cái bằng chứng của cô ta cho tôi. Đúng, ngay bây giờ, tôi không thể đợi thêm một giây nào nữa.
Trời đất ơi, mấy thứ viết trên này là thật sao? Không ngờ hắn ta lại là loại người đó, bằng chứng rành rành thế này thì sao giả được. Cố chết fan này tiêu đời rồi, nhìn cái ánh mắt đó kìa. Sao mọi chuyện lại diễn ra sớm hơn thế này? Sao thế em? Không có gì, chỉ là em sợ anh đợi lâu thôi. Đi thôi, chúng ta đi ăn cơm. Hôm nay em chẳng nghĩ ra được là muốn ăn gì cả. Hay là anh đọc thực đơn đi. Em nghe cái nào thấy ổn thì mình đi ăn cái đó. Em hình như nghĩ ra một chút rồi. Hôm nay ăn món gì có nước đi. Rồi cay cay một chút. Hình như em muốn ăn cá rồi. Nhưng buổi tối em lại không ăn hết được cả con cá. Để đến ngày mai thì chẳng còn ngon nữa. Ái cha, đúng là tối nay ăn gì luôn là một vấn đề nan giải mà. Phải rồi, anh bắt đầu đọc thực đơn đi. Nếu không thì cứ ăn món đầu cá hấp ớt băm kèm rau mùi mà em thích lúc trước đi. Món đó nhìn thì to vậy thôi, chứ lượng thức ăn không nhiều đâu. Hơn nữa nếu em ăn không hết thì chẳng phải vẫn còn có anh sao? Dạo này anh bắt đầu tập gym rồi, nên ăn nhiều hơn lúc trước. Sao tự nhiên anh lại tập gym thế? Anh và Tần Chỉ Dã hồi nhỏ học cùng nhau đấy. Thiên phú vận động của anh không hề kém cậu ta đâu nhé. Chỉ là sau này anh không đam mê bằng cậu ta thôi. Nhưng nền tảng thì vẫn còn đó. Khả năng chiến đấu của Cố Triệt xấp xỉ Tần Chỉ Dã. Vậy thì chẳng phải mình đã có một vệ sĩ riêng mạnh nhất rồi sao? Dư Nhược Yên có phát điên mình cũng không sợ nữa. Anh phải chăm chỉ tập luyện đấy nhé. Tốt nhất là đi học thêm chút võ thuật gì đó nữa. Sao thế này, tự nhiên lại nhiệt tình vậy? Không có gì, chỉ là muốn kiểm tra thần kinh vận động của anh chút thôi. Cố Nhiên phản ứng rất nhạy bén. Có nhiều cách để kiểm tra thần kinh vận động mà. Lần sau em đừng làm bất ngờ như vậy nữa. Ngộ nhỡ anh không đỡ kịp, em ngã thì sao? Khả năng vận động của anh thế nào, chẳng lẽ em còn không rõ sao? Được lắm, giờ anh còn dám vặn vẹo em nữa, xem em phạt anh thế nào. Phạt anh phải cõng em đến chỗ ăn cơm đấy, Dù sao em cũng là một kẻ mù tịt vận động mà, cho nên em không đi nổi nữa rồi. Anh vận động giỏi, vậy thì người giỏi làm nhiều hơn chút đi. Sao anh đoán được hay vậy? Chút tâm tư này của em mà anh còn không đoán được thì sao xứng làm bạn trai em nữa? Sao không có tiếng động gì nữa rồi? Ảnh chụp từ góc độ này. Trong ký túc xá có kẻ phản bội. Kẻ này có ác ý quá lớn với Nhiễm Nhiễm. Nhiễm Nhiễm, nguy hiểm quá. Nhà thiết kế nội thất vừa gửi mấy bản đề xuất trang trí cho căn hộ mới qua đây. Thật sao? Có bản vẽ nhanh vậy luôn? Chúng ta về thẳng căn hộ mới xem thử đi. Em vừa hay có thể chọn phong cách mình thích. Được ạ, em nôn nóng muốn xem ngôi nhà trong mơ của mình quá rồi. Thiết kế vân sóng nước này tuyệt thật đấy. Còn có hiệu ứng ánh sáng của rừng trúc này nữa. Bản nào cũng đẹp hết. Tài liệu hơi nhiều, em cứ từ từ xem rồi chọn kỹ nhé. Chắc chắn em phải đắn đo kỹ rồi. Giờ là lúc dọn dẹp rác rưởi rồi. Không cần nói nhảm, cứ đập tan lời nói dối thôi. Hồ Dài Dài, tìm thấy cô rồi. Cố Triệt, anh nhìn này, em thấy giờ rừng trúc này ra sát ban công sẽ đẹp hơn đấy. Đều nghe theo em hết. Cấm điều tra. Bằng chứng của cậu chẳng đáng một xu. Đến cả tôi cũng không tra được nguồn gốc. Tôi đã quá coi mình là một sinh viên bình thường rồi. Nếu không có thực lực tuyệt đối thì không thể bảo vệ được cô ấy. Ồ, khách quý nha. Nửa đêm nửa hôm lại tìm tôi. Sức mạnh của tình yêu lớn thật đấy. Biết thế này lúc đầu tôi đã giúp cậu theo đuổi người ta rồi. Bớt lời vô ích đi, kế hoạch lúc trước tôi đồng ý rồi. Gửi hết các phương án khác qua đây, tiến hành cùng lúc luôn. Như ngài mong muốn. Dạ thôi, chắc chắn là thủy quân do Tô Hân Nhiễm thuê rồi. Lũ vô dụng, chút bằng chứng cũng không làm cho sạch sẽ được. Anh Cố Triệt không hề giúp cô ta tẩy trắng đống phốt đó. Anh ấy mặc kệ rồi. Cuối cùng anh ấy cũng nhìn rõ bộ mặt thật của người đàn bà đó rồi. Sáng mai thôi là có thể nghe được tin bọn họ chia tay rồi. Làm gì thế? Tao mệt rồi, đi tắm đây. Không gấp, chỉ xin cô vài phút thôi. Tôi và Hạ Hiểu đã bàn bạc rồi. Chúng tôi sẽ không ở cùng với kẻ xâm phạm quyền riêng tư và chuyên đặt điều nói xấu sau lưng người khác. Cố vấn học tập đã đặt cách phê duyệt rồi. Ngày mai cô dọn sang tòa nhà bên cạnh đi. Cái gì? Dựa vào đâu chứ? Tôi không dọn.
Tối nay chẳng qua là vì Tô Hân Nhiễm không có ở đây. Thử đoán xem ngày mai khi cô ấy về, nhìn thấy những thứ trên diễn đàn, liệu có còn giống như lần trước cô trộn túi, chỉ bắt cô đền 10.000 tệ là xong chuyện không? Nếu cô không muốn tự mình dọn đi một cách tử tế, chúng tôi không ngại bỏ chút tiền thuê nhân công đâu. Mời mấy bà thím ở nhà ăn đến giúp cô dọn đồ, họ có thừa sức lực đây. Biết rồi, mai tôi dọn là được chứ gì. Đại thiếu gia nhà giàu mà chút việc này cũng làm không xong, làm hại mình đến cái ký túc xá cũng không giữ nổi. Đổi ký túc xá thì đổi, danh tiếng xấu thì đã sao chứ. Dư Nhược Yên, món nợ này cô phải dùng tiền tươi thóc thật để bù đắp đấy. Cố Triệt, phương án này mới là bản nháp thôi à, để đánh lạc hướng sự chú ý của tôi vào mấy bài phốt trên diễn đàn. Anh ấy cũng thật là dụng tâm lương khổ rồi. Sao thế? Anh xem bản vẽ em mới sửa này, nhưng cấu trúc phi thực tế này thật sự không có cách nào thi công sao? Do hạn chế về điều kiện phần cứng, ở đây em là chỉ có thể hoàn thiện được 80% thôi. Thật sự không còn cách nào sao? Chúng ta còn hơn 1 năm nữa mới tốt nghiệp, căn nhà này cũng không ở lâu đâu. Anh hứa với em, nhà tân hôn sau này nhất định sẽ làm thật hoàn hảo theo đúng yêu cầu của em. Thế sao? Được rồi, dù sao cũng không ở lâu, vậy cứ thế đi. Tô Hân Nhiễm lúc này chắc chắn đang đỏ hoe mắt, đang luống cuống tay chân rồi nhỉ. Thật muốn thấy bộ dạng thảm hại đó của cô ta. Sao thế này, bài đăng ghim đầu của mình. Chủ thất cực đoan quá rồi đấy. Hân Nhiễm từ chối cầu thiếu cũng là tự do của người ta mà. Cách làm thẳng thừng đó của cô không có tác dụng đâu. Cố Thị không trực tiếp xóa bài, mà là để mặc cho những ý kiến trái chiều phát tán. Những thông tin thật giả lẫn lộn sẽ chỉ khiến mọi chuyện dần chìm xuồng mà thôi. Nghe tôi khuyên một câu, bỏ cuộc đi. Bỏ cuộc. Hóa ra ở trong nước thịnh hành kiểu chơi này, không trực tiếp bác bỏ, mà là tung hỏa mù đánh lạc hướng. Khoan đã, cô không muốn biết làm sao để đối phó với Tô Hân Nhiễm à? Nói đi. Cô tốn bao công sức đến trường nhắm vào Tô Hân Nhiễm, thay vì ngăn chặn, chỉ bằng hãy điều hướng. Nếu Cố Triệt đã kháng cự, chỉ bằng đổi hướng suy nghĩ khác. Hướng gì? Hai nhà các người là thế giao, có ưu thế tự nhiên, cứ lấy lý do hợp tác làm ăn giữa hai nhà để ra chuyện liên hôn thương mại, không cần có được chân tâm, xác định danh phận trước đã, cưới trước yêu sau, dần dần bồi đắp tình cảm, sự cảnh giác của Cố Triệt tự nhiên sẽ giảm bớt. Đúng rồi, bác Cố thích mình như vậy mà. Việc gì mình phải ở trường đối đầu đến cùng với con nhỏ nhà quê đó chứ. Bác Cố ơi, là cháu Nhược Yên đây ạ. Cuối tuần này cháu qua nhà thăm bác được không ạ? Anh đang làm gì thế? Áp chảo bít tết, món hôm qua em muốn ăn đấy. Em muốn chín kỹ nhé. Anh biết bụng dạ em yếu mà. Đi thay quần áo đi. Cố Triệt, Diệp Cảnh Xuyên không biết anh biết nấu ăn à? Anh ta chỉ toàn tâm toàn ý với sự nghiệp thôi, chắc là không để tâm đến đâu. Sao lại nhắc đến anh ta? Em vừa mới đăng bài lên vòng bạn bè, anh ta vào tương tác ngay lập tức đấy. Cuối tuần này anh phải về nhà họ Cố một chuyến. Hai nhà là thế giao, lại còn là hàng xóm. Cố Triệt mà về, chắc chắn Dư Nhược Yên cũng sẽ ở đó. Trong sách có viết nhà họ Cố có phòng riêng cho Dư Nhược Yên. Mỗi lần Cố Triệt về, cô ta đều ở lại luôn nhà họ Cố. Thế này thì khác gì sống chung đâu chứ. Tuyệt đối không thể để người khác tạo cơ hội cho họ được. Vậy anh định về bao lâu? Nhà anh cách trường khoảng 1 tiếng rưỡi đi xe. Sáng anh đi thì chắc buổi chiều là về được rồi. Chắc là khoảng lúc em ngủ dậy, chỉ vài tiếng nữa là thấy anh rồi. Sẽ không lâu đâu. Vậy chốt thế nhé, chiều nay anh phải về đấy. Em đợi anh về nấu cơm cho em ăn đó. Nếu anh không về, em sẽ để mình bị bỏ đó luôn. Yên tâm đi, chiều nay anh nhất định sẽ về. Dạ dày em vốn đã không tốt rồi, anh sao dám để em bị đói chứ. Anh biết thế là tốt. Chẳng phải cháu đang ở căn hộ của anh Triệt sao? Sao trông cứ như chưa từng gặp nó thế? Chắc là anh Triệt ghét cháu phiền phức. Anh ấy lại tự mua một căn nhà khác rồi. Chúng cháu không ở cùng nhau. Nó mua lúc nào mà bác cũng không biết nhỉ? Nó mua nhà ở đâu thế? Anh Triệt không chịu nói cho cháu biết. Có phải anh ấy sợ cháu làm phiền không à? Sao có thể chứ? Hồi nhỏ nó thương cháu thế mà, sao có thể ghét cháu phiền được? Không sao, lát nữa bác sẽ hỏi nó. Bác muốn xem thử xem, có phải đến cả người mẹ này mà nó cũng không chịu nói không? Trước đó mình đã thuê đội ngũ nước ngoài tra địa chỉ của anh ấy, nhưng lại đụng phải tường lửa. Giờ gì Cố đích thân hỏi, để xem anh giấu mẹ thế nào. Tiểu thư họ Dư,
Cái thằng này, con gọi linh tinh cái gì thế? Trước đây chẳng phải vẫn gọi là Nhược Yên sao? Mẹ cũng nói đó là chuyện trước đây rồi. Bây giờ chúng con đều đã lớn cả rồi, cần phải có chút khoảng cách chừng mực. Nhất là bạn gái con rất hay ghen, gọi thân mật quá. Bạn gái mà không vui thì chẳng phải cháu lại phải dỗ dành sao? Ra là vậy, Nhược Yên à. Cháu đừng nghĩ nhiều, bạn gái của anh Triệt ấy mà. Thằng bé theo đuổi mấy năm trời mới tán đổ được, nên không tránh khỏi việc lo lắng giữ gìn. Nhắc mới nhớ, Nhược Yên nhà ta giờ cũng đã là thiếu nữ rồi. Gọi một tiếng tiểu thư họ Dư cũng là điều cháu xứng đáng thôi. Đừng chấp nhặt với nó chuyện này nữa. Đợi tình cảm với bạn gái nó ổn định rồi, đến lúc đó cách xưng hô thế nào cũng sẽ không quá để tâm nữa đâu. Cháu cứ chịu khó nhịn một thời gian đi, chỉ là chút không quen thôi mà. Bác à, chẳng phải trước đây bác không thích bạn gái của anh Triệt sao? Ai cha Nhược Yên ơi, sao cháu vẫn còn nhớ chuyện đó thế? Ha ha, đó chẳng qua là bác thuận miệng nói vậy thôi, chứ không phải là không thích đâu. Chắc chắn là cháu hiểu lầm hoặc nhớ nhầm rồi. Đúng thế, bác chưa bao giờ không thích con bé đâu nhé. Thôi được rồi, hai đứa cũng mấy năm rồi không gặp nhau, cũng nên ôn lại chuyện cũ một chút rồi. Dì không làm phiền hai đứa nữa nhé. Sao dì Cố lại thay đổi thế nhỉ? Trước đây rõ ràng dì ấy luôn phàn nàn chuyện Tô Hân Nhiễm cứ thả thính Cố Triệt mà. Anh Triệt. Cố Triệt, chiều nay anh phải về rồi. Cậu muốn đi đâu chơi thì cứ nói bây giờ đi. Anh không ở lại đây sao? Không phải, lúc nãy dì nói anh cũng lâu rồi không ở nhà. Dì bảo rất nhớ anh. Em cứ ngờ anh sẽ ở lại. Chỉ là em hơi ngạc nhiên thôi, không có gì đâu. Anh sẽ nói lại với mẹ. Hôm nay anh không ở lại nhà đâu. Thế nào, đã nghĩ ra muốn đi đâu chơi chưa? Em cũng chẳng có ý kiến gì. Trúc Tử nhiều ý tưởng lắm. Hay là hỏi cậu ấy đi. Được. Hello, sáng sớm thế này có chuyện gì vậy? Làm em thức giấc à? Dư Nhược Yên muốn đi cưỡi ngựa, bọn Lạc Bình Khiêm cũng ở đó. Chiều nay anh sẽ về với em. Dư Nhược Yên đi cưỡi ngựa. Đây chẳng phải là tình tiết trong chuyện sao? Sao mọi chuyện lại quay về quỹ đạo cũ rồi? Tuyệt đối không được để bọn họ có cơ hội cưới chung một con ngựa. Gửi địa chỉ cho tôi bắt xe qua đó ngay. Anh Triệt, không, Cố Triệt. Em lâu rồi không cưỡi ngựa nên hơi lạ tay. Hay là anh dắt em chạy một vòng để tìm lại cảm giác nhé. Đúng đó anh Triệt. Em gái Nhược Yên đã mở lời rồi, cậu dắt cô ấy một đoạn đi. Dù sao kỹ thuật của cậu cũng là tốt nhất mà. Chẳng lẽ lại để huấn luyện viên dắt? Phiền chết đi được, tôi không dắt đâu. Tôi đang đợi Tô Hân Nhiễm. Không hiểu tiếng người à? Anh Triệt đương nhiên là muốn tự mình dạy bạn gái rồi. Nếu em gái Nhược Yên thật sự không dám cưỡi thì cứ để huấn luyện viên của trường đua đến. Hoặc là Lạc Bình Khiêm, cậu lên mà dắt cô ấy đi. Gia Cảnh Xuyên, ý cậu là gì hả? May mà, đến cùng lúc. Cố Triệt. Nhiễm. Lão Cố lần này đúng là va phải lưới tình thật rồi. Không được, mình phải mau chóng lấy lòng em dâu mới được. Nhiễm, sao em đến nhanh thế? Có phải vẫn chưa ăn gì không? Anh còn làm sẵn bữa trưa để trong tủ lạnh đấy. Chẳng phải tại anh đi cưỡi ngựa sớm thế này sao? Làm em cũng phải dậy sớm theo. Nhưng em có ăn chút bánh mì rồi. Nếu không lát nữa sợ bị hạ đường huyết. Đi thôi, có phải đi thay đồ chứ không? Anh xin lỗi nhé, là anh sơ suất quá. Chỉ nhớ là em muốn đi cưỡi ngựa. Thấy thời tiết đẹp nên anh mới đồng ý luôn. Mẹ anh bảo anh đưa Dư Nhược Yên đi chơi. Dù sao cô ta cũng là khách, nên anh cứ tùy ý khách thôi. Nếu em còn buồn ngủ thì hay là nghỉ ngơi thêm chút nữa đi. Anh ở bên cạnh em. Không sao, giờ tinh thần em khá tốt rồi. Đi thay đồ trước rồi chụp ảnh. Anh dạy em cưỡi ngựa tiếp nhé. Thay đồ sao? Ừ. Không cần thay bộ đồ cưỡi ngựa chuyên dụng đó à? Em nhớ mấy video xem trước đây đều mặc mà. Ở đây không có sao? Có chứ. Chỉ là trước đây bọn anh chẳng ai thay cả. Anh dẫn em qua đó nhé. Được. May mà có đồ để thay. Không thì lớp trang điểm tự nhiên này của em mà đổ mồ hôi là lem hết. Dặm lại phần son phiền phức lắm. Anh còn làm sẵn bữa trưa để trong tủ lạnh nữa. Về hâm nóng lại là ăn được ngay. Được, vậy lát nữa cưỡi ngựa xong mình về ăn. Bây giờ em đuổi theo định làm gì? Bạn gái chính thức của người ta đến rồi. Không đi dạy bạn gái mà đến dạy em sao? Sẽ sớm không phải thôi. Tuy em muốn nghĩ sao thì nghĩ, dù sao lời khuyên của anh cũng chỉ có thế. Trước tiên em cứ cư xử bình thường với lão Cố đi. Đừng có lúc nào cũng muốn nhắm vào bạn gái người ta. Cũng đừng có nghĩ đến chuyện ở trước mặt bạn gái cậu ấy mà phô diễn sự thân mật của em. Làm vậy chỉ càng đẩy cậu ấy ra xa hơn thôi. Lạc Bình Khiêm, anh không định phản bội em giống như Trúc Tử đấy chứ? Anh là anh trai em, đương nhiên là đứng về phía em rồi. Có điều Trúc Tử là người có tình sự phong phú nhất hội chúng ta. Lời khuyên của cậu ta, em vẫn nên nghe theo thì hơn.
Thế mà anh còn bảo là không phản bội à? Anh cũng muốn em phải đứng nhìn anh Triệt và người đàn bà đó yêu thương mặn nồng với nhau sao? Vậy em muốn thế nào? Chẳng lẽ em nghĩ lúc này em đổi theo thì Cố Triệt sẽ lựa chọn em sao? Em đâu có ngốc. Chẳng lẽ không suy luận ra được khả năng hiện tại là con số không à? Bây giờ em mà đuổi theo chỉ khiến Cố Triệt thêm đề phòng thôi. Vậy anh nói xem phải làm sao? Dù sao thì bảo em phải cười nói vui vẻ. Nhìn hai người họ, em tuyệt đối không làm được. Thật ra cách tốt nhất là em hãy tiếp cận cô Tô. Kết thân với cô ta trước. Cái gì? Anh bảo em đi lấy lòng người đàn bà đó á? Anh bảo em đi lấy lòng người đàn bà đó để anh đính chính lại chút. Là để bố mẹ em ra mặt ngửa bài với nhà họ Cố về việc liên hôn. Nhưng bố mẹ em, họ luôn thấy Cố Triệt không có tình cảm với em. Họ sợ hai nhà sẽ kết oán. Hơn nữa, hình như bây giờ Cố Triệt cũng không ghét người đàn bà đó. Chính vì nhà họ Dư và nhà họ Cố đều là dân làm ăn. Thứ họ cần là một sự hợp tác lành mạnh, chứ không phải một quả bom hẹn giờ có tinh thần bất ổn. Chỉ cần cậu ấy có được bản báo cáo chẩn đoán cô đã bình phục, cậu ấy chắc chắn sẽ đứng về phía cô. Thế nên quân bài duy nhất của cô lúc này là giả vờ ngoan ngoãn. Đối mặt với bất kỳ ai cô cũng phải giữ cảm xúc ổn định, cho dù là cô Tô kia. Được, tôi nhịn. Tên, đẹp không hả? Đẹp, rất đẹp. Cảm giác hoàn toàn khác hẳn so với trước đây. Em cũng thấy thế. Mau dắt một con hắc mã thật đẹp qua đây. Em muốn chụp ảnh. Nghe cho kỹ đây, thân phận hiện tại của anh là một cái chân máy ảnh không có tư duy riêng. Chân của em phải đặt sát mép dưới khung hình. Chụp ra chân mới dài được. Hiểu rồi, chân em vốn dĩ đã dài mà. Chẳng có cô gái nào chê chân mình quá dài đâu. Không được thêm thắt ý kiến cá nhân vào. Em đổi tư thế thì dừng 1 giây, rồi anh mới được bấm máy. Được rồi, anh biết rồi. Anh lại giúp em với, em không leo lên được. Được, để anh bế em lên nhé. Chuyện đơn giản thế này mà em cũng nghi ngờ anh à? Con ngựa này cao thế kia mà, em nghi ngờ một chút thì có sao đâu. Được rồi, hợp lý đấy. Tiếp theo phải làm gì đây? Anh cũng lên đây dẫn em chạy đi, để anh dắt ngựa đi dạo với em trước đã. Em cứ thích nghi với cảm giác ngồi trên lưng ngựa đi, thả lỏng chút nào. Cứ để cơ thể đung đưa nhẹ nhàng theo nhịp của ngựa là được. Có anh ở đây, cùng lắm thì ngã xuống anh sẽ đỡ em. Lần này em không nghi ngờ anh nữa đâu. Anh nhất định phải đỡ được em đấy nhé. Đương nhiên rồi. Cố Triệt, em thích nghi được rồi. Anh sẽ đi chậm trước. Khi nào em thấy có thể tăng tốc thì bảo anh. Được. Cố Triệt là một người cực kỳ có trách nhiệm. Chỉ cần có danh phận hôn nhân, trách nhiệm tự nhiên sẽ đi kèm theo đó. Ý anh là sao? Ý là không cần bây giờ cậu ta phải thích em. Chỉ cần em tìm cậu ta định chuyện liên hôn, cậu ta sẽ chịu trách nhiệm với em. Còn anh cũng có thể nhân cơ hội này lấy được quyền thừa kế. Và sự hợp tác mà anh muốn. Chỉ là cô Tô kia đúng là có chút ngáng đường. Phải nghĩ cách khiến cô ta chủ động đề nghị chia tay với Cố Triệt. Em thấy lạnh à? Có một chút, chắc là do vừa nãy lộng gió quá. Cũng chơi lâu rồi. Chúng ta về thôi. Chân em hơi bủn rủn rồi. Bình thường thôi mà, ngày mai đôi em sẽ đau nhức phê làm đấy. Hay thật, anh dám cười trên nỗi đau của em à? Coi chừng em không thèm nhìn mặt anh nữa nhé. Anh làm gì thế? Có giỏi thì em tự xuống mà đi xem nào. Em đâu có thèm nhìn anh. Em đang lợi dụng anh đấy. Chỉ coi anh là công cụ di chuyển thôi. Hừ, được thôi. Em cứ cứng miệng đi. Cố Triệt, anh họ của Dư Nhược Yên là Lạc Bình Khiêm. Là người như thế nào vậy? Sao tự nhiên em lại hỏi về anh ta? Trực giác phụ nữ thôi.
Ánh mắt anh ta nhìn em cứ như nhìn một vật chết vậy. Có phải vì em cướp mất em rể của anh ta không? Đừng nói bậy, anh ta lớn hơn anh 2 tuổi. Từ nhỏ đã rất già dặn, nhìn bề ngoài thì ôn hòa, nhưng thực chất tâm cơ cực sâu. Đôi khi anh cũng không đoán được anh ta đang tính toán gì, nhưng chắc chắn không phải lý do như em nghĩ đâu. Tóm lại là kiểu ngoài trắng trong đen. Nếu anh ta không nỡ nhìn em gái mình đau khổ vì tình, mà muốn nhổ cái gai trong mắt là em đây, thì anh đoán xem anh ta sẽ bày ra mưu kế gì? Câu hỏi này hơi phức tạp đấy. Để anh gọi điện hỏi trợ giúp từ Dạ Cảnh Xuyên xem sao. Cái bộ não chỉ toàn tính toán lợi ích của ông ta, có lẽ sẽ cùng tần số với Lạc Bình Khiên đấy. Liên hôn, ràng buộc lợi ích, rút củi đáy nồi. Nhiễm nhiễm. Thật ra anh có một chuyện bấy lâu nay vẫn luôn giấu em. Nếu là tin xấu thì em có thể chọn không nghe không? Đi thôi, đến phòng thay đồ rồi nói. Nhiễm nhiễm, về chuyện gia đình anh, trước đây anh không cố ý giấu em đâu. Chỉ là trước đây em không muốn nhận quà cáp đắt tiền, nên anh không dám khai thật hết ra. Chỉ có chuyện này thôi sao? Em không giận à? Chỉ cần không phải cố ý lừa gạt em, thì em luôn tôn trọng quyền riêng tư cá nhân. Em cũng có những bí mật nhỏ mà anh không biết đấy thôi. Nhìn cái bộ dạng chột dạ này của anh kìa, nói mau. Còn lừa em chuyện gì nữa không? Không có gì, chỉ là mấy món quà trước đây tặng em. Chắc là anh đã bảo giá thấp đi vài lần so với thực tế. Hay cho anh nhé. Bảo sao trước đây mỗi khi em nhắc đến giá của mấy thứ đó, ánh mắt người ta nhìn em lại đầy vẻ khinh bỉ. Hóa ra người ta cứ tưởng em dùng hàng giả. Anh xin lỗi Nhiễm nhiễm. Anh chỉ nghĩ là em sẽ thích những thứ đó thôi. Anh sợ em không nhận nên mới. Được rồi, chuyện anh giấu giá tiền lần này coi như bỏ qua. Nhưng mà nhỡ đâu gia đình anh thực sự muốn anh và Dư Nhược Yên liên hôn thì sao? Thanh mai trúc mã rất phổ biến trong giới hào môn các anh mà. Sẽ không đâu, bố mẹ anh sẽ không đồng ý. Chắc chắn vậy sao? Cố gia không cần phải liên hôn. Nói một câu hơi tự cao nhé. Cố thị mà đi liên hôn thì chẳng khác nào đi tiếp máu cho nhà người ta. Gia đình anh chưa bao giờ can thiệp vào chuyện tình cảm của anh. Em không cần phải lo lắng chuyện đó đâu. Ai thèm lo chứ? Được rồi, em không lo. Là anh lo em sẽ vì chuyện gia đình anh mà ghét bỏ anh. Đừng có mà diễn trò đó. Chê bạn trai nhiều tiền là ra đường bị đánh đấy. Tô tiểu thư, nghe nói sáng nay vội vàng chạy tới đây, vẫn chưa ăn gì. Muốn mời cô một bữa, chi bằng cứ nhân dịp tình cờ này đi. Dưới trướng nhà anh có một nhà hàng không xa đây lắm. Không biết Tô tiểu thư có nể mặt đi cùng tôi không? Nghe theo cô vậy. Vậy thì để cô tốn kém rồi, mời. Cung anh đại tiểu thư. Vất vả cho mọi người rồi. Thưa đại tiểu thư, toàn bộ tầng thượng đã được dọn trống để phục vụ riêng cho cô. Sao thế? Đầu bếp ở đây tay nghề khá lắm đấy. Em muốn ăn gì cứ gọi nhé. Sau này em đến nhà anh, tuyệt đối không được có kiểu xếp hàng chào đón thế này đâu đấy. Lại chết đi được, em không chịu nổi đâu. Anh cũng nghĩ thế. Nhà anh thoải mái lắm, đãi ngộ kiểu này anh cũng mới thấy lần đầu. Có lẽ vì cô ta thích thế nên mới đặc biệt sắp xếp đấy. Kẻ biến thái theo một nghĩa nào đó cũng coi như là mắc bệnh ảo tưởng nhỉ. Mời tiểu thư Tô đi theo tôi. Đại tiểu thư, hôm nay bếp trưởng đã chuẩn bị thực đơn riêng cho cô và quý khách. Nhím biển Hokkaido vận chuyển bằng đường hàng không, tôm hùm xanh Pháp, thịt bò Wagyu cấp 5A và nấm cha phân trắng vừa mới nhập về. Cô xem có cần điều chỉnh gì không ạ? Cứ làm theo thế đi. Đúng rồi, món sườn bò om rượu vang mà anh Cố Triệt thích. Nhớ làm cho tâm huyết vào. Tiểu thư Tô đây là lần đầu đến. Hãy giới thiệu nhiều hơn về các món đặc sắc cho cô ấy. Giới thiệu thật kỹ vào, tránh để cô ấy không quen với những thứ này. Không cần hỏi cô ấy đâu. Em đói lâu rồi. Uống bát canh cho ấm bụng trước đã nhé. Hôm nay em muốn ăn hải sản. Trước tiên hãy mang lên một bát canh gà hầm nấm tùng nhung. Món chính là cá tuyết áp chảo, rút xương, chín kỹ. Thêm một phần tôm nõn cay tê, nhiều cay ít muối. Vậy thôi, cô Tô, từ lúc về nước tôi vẫn chưa đi mua sắm gì. Hôm nay may mà có cô ở đây, chúng ta cùng đi nhé. Mà nhắc mới nhớ, bộ đồ hôm nay cô Tô mặc là của thương hiệu nào vậy? Hình như tôi chưa thấy bao giờ, đường may trông cũng bình thường. Anh Triệt thật là hào môn như nhà họ Cố. Sao lại keo kiệt với bạn gái như thế chứ? Đây là thương hiệu của một nhà thiết kế độc lập, vẫn còn đang trong giai đoạn khởi đầu, nhưng tôi rất thích. Hơn nữa quần áo là tôi tự mua, không phải Cố Triệt mua đâu. Cô Dư hiểu lầm anh ấy keo kiệt rồi. Vậy sao? Nếu đã thế thì chúng ta càng nên đến các quầy hàng hiệu xem thử. Cô Tô, mời. Đúng rồi, quảng trường Bắc Việt của nhà họ Cố ở ngay gần đây.
Vậy chúng ta qua đó dạo nhé. Được thôi, kẻ biến thái này cũng nhịn giỏi thật. Chỉ với thủ đoạn này mà trong sách sao lại viết tôi thành nữ phụ độc ác bị hành hạ đến chết như vậy chứ? Chỉ vì tôi đã từ chối nam chính. Biết thế này, lúc trước không nên giấu giếm, nếu ở địa bàn của nhà mình thì đã có thể khiến cô ấy đi dạo thoải mái hơn rồi. Hồi nhỏ dì Cố, tức là mẹ của anh Triệt, đã yêu quý tôi từ bé, còn nói muốn tôi làm con dâu của bác ấy nữa. Dì Cố nghĩ con gái ai cũng thích đi mua sắm, nên đặc biệt tặng tôi thẻ hội viên cấp cao nhất. Nhắc mới nhớ, anh Triệt về khoản này còn không bằng tôi đâu. Cô Tô này, lát nữa có ưng món nào thì đừng có tiếc tiền nhé. Tôi có thể tặng cô mà. Anh Triệt cũng thật là chẳng biết mua cho cô Tô mấy bộ quần áo tử tế chút. Tâm trạng ổn định, gương mặt tươi cười. Nữ chính này là bị đoạt xá hay là tiến hóa rồi vậy? Cô Dư này, tôi nhớ cô tuổi cũng đâu có lớn nhỉ. Sao lại cứ thích hoài niệm chuyện hồi nhỏ thế? Tôi cứ tưởng chỉ có người già mới hay treo chuyện quá khứ bên miệng thôi chứ. Thật không ngờ cô Dư đây tuổi còn trẻ mà đã sống ngoài cổ thế rồi. Còn về chuyện quần áo, cô Dư không hiểu anh Cố Triệt rồi. Cô trách làm anh ấy rồi đó. Quần áo của mình thì tôi thích tự tay mua hơn. Cô Dư không cần phải lo lắng đâu. Tình cảm của chúng tôi rất tốt. Cố Triệt cũng rất nghe lời tôi. Đã là gu thẩm mỹ của tôi và tiểu thư họ Dư khác biệt lớn như vậy, hình như cũng không thích hợp để đi dạo cùng nhau. Hay là chúng ta tách ra đi riêng đi. Sao vậy? Không có gì. Vậy chúng ta đến cửa hàng trước đây anh từng ghé nhé. Được. Cô Tô vừa mới đồng ý làm người tham vấn cho tôi mà. Cô không thể cứ thế mà đi được. Dư Nhược Yên, thu lại cái tính tiểu thư của cô đi. Nhiễm Nhiễm không cần phải nghe theo mệnh lệnh của cô. Cố lão đệ, cậu nghe nhầm rồi. Nhược Yên chỉ là có thói quen nói chuyện như vậy thôi. Làm gì có chuyện ra lệnh cho cô Tô chứ. Vừa hay cửa hàng thương hiệu chị mà Nhược Yên hay ghé ở ngay tầng 1. Hay là chúng ta cùng vào xem trước đi. Sau đó cô Tô hãy đến cửa hàng cô thường ghé. Thế sao? Được thôi. Nhiễm Nhiễm mua quần áo chỉ xem form dáng và đường kim mũi chỉ, chưa bao giờ để ý đến giá cả. Vừa rồi Dư Nhược Yên rõ ràng là đang mỉa mai quần áo của cô ấy rẻ tiền. Tiểu thư họ Dư, chào mừng cô Quang Lâm. Hôm nay sắc mặt cô tốt quá. Cố thiếu, Lạc thiếu, chào mừng hai vị, mời vào trong. Mời vào. Không phải lại là chiêu này đấy chứ? À, Dư đại tiểu thư. Các mẫu thêu tô châu cao cấp mới nhất đều ở bên này. Mời quý khách đi lối này. Thưa tiểu thư, cô có cần tôi giới thiệu các mẫu cơ bản không? Cố Triệt, anh khai thật đi. Anh không có sở thích gì kỳ quái đấy chứ? Nhiễm Nhiễm, anh không hiểu ý em lắm. Dư Nhược Yên, thích kiểu phục vụ khoa trương và quái dị thế này mà cô ta lại thích anh. Tính ra thì, có phải anh cũng có sở thích kỳ quái nào đó không? Nhiễm Nhiễm, anh nghĩ anh cần phải làm rõ với em một chuyện. Em nói đúng, dù cô ta có đơn phương, có ý đồ với anh, nhưng chúng ta là những cá thể độc lập. Bọn anh đã mấy năm không gặp rồi, quan hệ không hề thân thiết như em nghĩ đâu. Có thể nào đừng cứ gán ghép hai người bọn anh lại với nhau nữa được không? Được rồi, lần sau em nhất định sẽ không thế nữa. Cũng đúng, giờ anh ấy đang là bạn trai mình mà. Cứ lôi anh ấy vào với người phụ nữ khác, đúng là giống như đang đẩy anh ấy ra xa vậy. Đã ở trong cửa hàng 10 phút rồi, chẳng thấy có âm mưu gì cả. Chẳng lẽ là mình đang nghi quá rồi sao? Có khi là do Lạc Bình Khiêm không muốn một mình đối mặt với kiểu phục vụ khoa trương đó, nên mới kéo hai đứa mình theo thôi. Không cần thiết phải ở lại đây nữa. Chúng ta đi thôi. Đi thôi. Anh Triệt, anh thấy bộ này. Người đâu rồi? Dư đại tiểu thư. Cố thiếu và vị tiểu thư đó chắc là đi chỗ khác dạo rồi. Sao anh không trông chừng họ? Họ có chân mà. Sao tôi có thể trông chừng được chứ? Thôi, em cũng đừng giận nữa. Mau về tìm gì đề cập chuyện đó đi. Tô Hân Nhiễm và Cố Triệt ở bên nhau rất tự nhiên. Chuyện liên hôn này phải tiến hành càng sớm càng tốt. Tuyệt đối không thể chờ đợi. Tô Hân Nhiễm muốn Cố Triệt hứa hẹn điều gì sao? Hôm nay Tô Hân Nhiễm đã xảy ra mâu thuẫn với anh Triệt rồi. Hừ, cũng không hẳn là không có thu hoạch. Lần này tạm thời tha cho cô ta. Cánh cửa nhà họ Cố không dễ bước vào vậy đâu. Mua nhiều đồ như vậy đều được giao tận nhà rồi. Hai tay trống không, cứ thấy thiếu chút cảm giác thỏa mãn thế nào ấy.
Bây giờ vẫn còn sớm. Em có muốn về nhà anh xem thử không? Thôi chắc không nên đâu. Hôm nay em để mặt mộc, quần áo cũng chọn tùy tiện, lại chưa mua quà cáp gì. Đi như vậy có phải là quá sơ sài không? Không sao đâu. Hôm nay chỉ có mẹ anh ở nhà thôi, không tính là bái kiến chính thức đâu. Hân Nhiễm để mặt mộc cũng rất xinh mà. Với lại mẹ anh vốn dĩ muốn anh ở lại nhà vài ngày. Anh đã giải thích với bà là anh phải ở bên cạnh em. Bà ấy cứ nghĩ anh theo đuổi em lâu như vậy mà không thành. Giờ vừa mới quen đã dọn về sống chung là đang lừa gạt bà ấy. Em cứ coi như giúp anh giải thích một chút đi. Không phải, anh nói bậy bạ gì thế? Nhà của em đang sửa sang, chỉ đang ở nhờ thôi. Có tiết học vẫn phải về ký túc xá mà. Sao anh lại ăn nói hàm hồ làm hỏng danh dự của em thế hả? Anh đúng là khéo mồm thật đấy. Được rồi, là anh lỡ lời. Nhưng lời cũng đã nói ra rồi, đành phải vất vả Hân Nhiễm giúp anh nói dối cho tròn vậy. Hừ, lần này em giúp anh đấy. Lần sau tự mình mà dọn dẹp đống hỗn độn này đi. Con đã bịa ra một lý do để đưa cô ấy về ra mắt. Hôm nay Hân Nhiễm không trang điểm. Mẹ đừng có chuẩn bị cầu kỳ quá nhé. Càng giản dị càng tốt, long trọng quá sẽ làm cô ấy sợ đấy. Cất đi, cất hết đi. Phải tỏ ra ngạc nhiên thế nào cho tự nhiên nhỉ? Mạn Vân, bà đang làm gì vậy? Huệ Quân à, sao bà lại đột ngột đến thế? Mau ngồi đi, quan hệ giữa chúng ta thì cần gì phải khách sáo đón tiếp chứ? Tôi đến nhà bà cũng như về nhà mình thôi mà. Nếu bà đã nói vậy, vậy thì tôi không khách sáo nữa nhé. Ái cha, bà xem tôi mải nói chuyện với bà quá mà quên mất cả việc chính. Bà thì có chuyện gì quan trọng mà phải nói ngay bây giờ chứ? Nhược Yên hiện đã chuyển sang lớp của Tiểu Triệt rồi. Ngày nào cũng gặp nhau. Trước đây chẳng phải bà nói muốn Nhược Yên làm con dâu sao? Hay là hai nhà chúng ta thân càng thêm thân đi? Đó đều là lời nói đùa lúc nhỏ thôi, sao có thể coi là thật được? Nhược Yên ưu tú như vậy, Cố Triệt nhà tôi làm gì có phúc đó. Nhắc mới nhớ, Cố Triệt vừa nhắn tin bảo sẽ dẫn bạn gái qua đây. Nó theo đuổi con bé đó suốt 3 năm, cuối cùng cũng ở bên nhau rồi. Tôi còn đang sợ nó ép buộc người ta đây. Tiểu Triệt có bạn gái rồi sao? Vậy lát nữa tôi phải xem cho kỹ mới được. Nhưng mà đã từ chối suốt 3 năm. Sao tự nhiên lại đồng ý thế? Nhược Yên nói, cô Tô đó trước đây không biết gia thế của Cố Triệt. Mấy ngày nay mới biết đấy thôi. Giới trẻ quen nhau, tốn chút tiền để đổi lấy sự mới mẻ thì không sao, nhưng hôn nhân thì phải coi trọng môn đăng hộ đối. Hai nhà chúng ta đã quá hiểu rõ nhau, sản nghiệp lại bổ trợ cho nhau, lũ trẻ đến với nhau mới là lựa chọn ổn thỏa nhất. Bà thấy sao? Nhược Yên chỉ mới vừa trưởng thành, cứ để con bé tận hưởng cuộc sống đại học trước đã. Cố Triệt nói sẽ dẫn Hân Nhiễm qua đây. Sắp đến rồi, tôi đi thay bộ đồ đã. Mọi người cứ tự nhiên nhé. Lời của Huệ Quân tuy khó nghe, nhưng khoảng cách về giá trị quan giữa hào môn bậc nhất và gia đình bình thường thực sự tồn tại. Con bé Tô Hân Nhiễm đó rốt cuộc là vì Cố Triệt hay là vì nhà họ Cố? Mẹ, dì Cố vừa rồi có phải đang giận không? Không sao, dì Cố của con chỉ đang do dự thôi. Có mẹ ở đây, hôm nay nhất định sẽ định đoạt chuyện này. Dì Cố nói anh Triệt sắp dẫn người phụ nữ đó qua đây. Chẳng phải đúng lúc sao? Để dì Cố của con thấy rõ khoảng cách giữa cô Tô đó và con lớn đến nhường nào. Dì Cố của con trước đây thích nhất là trà con pha. Đi chuẩn bị đi. Anh Triệt về rồi à? Thật là lâu rồi không gặp. Lại càng đẹp trai hơn rồi đấy. Đến cả lễ nghĩa cơ bản cũng không màng. Bà phu nhân này đúng là khó đỡ thật đấy. Có mệt không? Bảo tôi nghe theo quyết định của Cố Triệt. Làm mẹ như tôi còn cần thể diện nữa không? Ái cha, là Hân Nhiễm phải không? Trông con bé thật là xinh xắn. Thằng bé này thật là, chẳng nói với bác một tiếng là cháu sẽ đến. Làm bác chẳng kịp chuẩn bị gì cả. Cháu chào bác à, cháu là Tô Hân Nhiễm. Mẹ làm Nhiễm Nhiễm sợ rồi đấy. Mạn Vân à, đây chính là bạn gái của anh Triệt mà lúc nãy bà nói sẽ đến cùng nó đúng không? Trông cũng xinh xắn đấy chứ. Có thể so bì được với Nhược Yên nhà chúng tôi rồi đấy. Nhược Yên nhà tôi từ nhỏ đã là một đại mỹ nhân rồi. Tô tiểu thư đây cũng khá là xinh đẹp. Dự án hợp tác với nhà họ Dư, xem ra nên đổi người rồi. Tô tiểu thư, mời ngồi. Cháu muốn uống chút gì không? Mạn Vân à, lúc nãy Nhược Yên cứ luôn tay luôn chân. Con bé nhớ ra chị thích nhất là uống trà nó pha.
Thế là, nó pha ngay một tách bạch hào ngân châm mà chị thích nhất đây. Bác Cố, bác nếm thử đi ạ. Cháu cứ lo là đi nước ngoài mấy năm. Tay nghề không còn được thuần thục nữa. Ôi, vẫn là Nhược Yên chu đáo nhất. Cô là bạn gái anh Triệt thì đã sao chứ? Bác Cố chẳng phải vẫn thân thiết với tôi hơn sao? Dư phu nhân, hôm nay mọi người đến đây là có chuyện gì sao? Ái cha, chuyện này có liên quan đến cả cháu nữa đấy anh Triệt. Vừa nhắc đến thì cháu đã về rồi, đúng là có duyên thật. Tôi và mẹ cháu đang bàn chuyện hôn sự của cháu và Nhược Yên đấy. Bà Văn, xin hãy cẩn trọng lời nói. Tôi và Dư Nhược Yên chưa bao giờ có chuyện hôn sự nào cả. Huệ Quân, bà cũng đâu có ra nước ngoài. Sao lại nói những lời dễ gây hiểu lầm như vậy chứ? Bạn gái của anh Triệt, nếu vì lời của bà mà hiểu lầm rồi giận anh Triệt nhà tôi thì tôi không tha cho bà đâu đấy. Hóa ra là muốn chơi chiêu cưới trước yêu sau à? Nói ngay trước mặt mình, đúng là chẳng coi mình ra gì mà. Cố Triệt, hóa ra anh sắp kết hôn rồi. Cũng đúng thôi, hào môn liên hôn như các anh là chuyện thường tình mà. Gia đình em thì quá đỗi bình thường. Nhiễm Nhiễm, em hiểu lầm rồi. Anh không hề có ý định liên hôn. Cho dù có kết hôn thì cũng là với em thôi. Em vừa nghe thấy rồi đó. Là do bà Văn đầy phát âm không chuẩn nên nói sai thôi. Nhiễm Nhiễm, em diễn cái kiểu này chẳng có tâm chút nào, chẳng thấy chút đau lòng nào cả. Thôi đừng diễn nữa. Bà Ôn, bà cũng thấy rồi đấy. Vì lời nói của bà mà bạn gái tôi đã hiểu lầm rồi. Tôi còn phải dỗ dành cô ấy nữa. Hôm nay không tiếp các người được nữa. Lâm Bác, tiễn khách. Bà Văn, tiểu thư Dư, mời cho. Mạn Vân à, Cố Triệt nhà bà đúng là trưởng thành thật rồi đấy. Giờ đã có khí thế của chủ gia đình rồi đấy. Nếu Cố Triệt nhà bà đã không chào đón như thế, vậy tôi cũng về trước đây. Mẹ, giờ con đưa Nhiễm Nhiễm lên lầu nhé. Đi đi. Có cần em cho anh chút thời gian không? Anh vào trong dọn dẹp trước đi. Mấy thứ không muốn để em thấy ấy thì cất cho kỹ vào trước khi em đột kích. Xem hôm nay em có bới ra được chút lịch sử đen tối nào của anh không? Anh sao thế? Thì em không thấy tò mò chút nào sao? Trong căn phòng này có rất nhiều câu chuyện quá khứ của anh đấy. Anh sống ở đây từ lúc mới lọt lòng. Đã ở trong căn phòng này hơn 20 năm rồi. Anh đúng là vội vàng thật đấy. Chẳng lẽ em không thể đợi tham quan xong rồi mới hỏi sao? Lúc em vẽ tranh đều phải quan sát toàn cảnh trước, phác thảo khung hình rồi mới vẽ đến chi tiết chứ. Cái biểu cảm vừa rồi của anh ấy, ai không biết lại tưởng em đang bắt nạt anh đấy. Vậy sao? Nhiễm Nhiễm, anh xin lỗi, là do anh nôn nóng quá. Em không có bắt nạt anh. Thật đáng yêu. Ái chà, đói bụng rồi. Chúng ta về thôi, em muốn ăn cơm anh nấu rồi. Được, vậy Nhiễm Nhiễm, khi nào thì anh được đến nhà em? Hả, đến nhà em? Em đã đến nhà anh, tham quan phòng anh rồi. Anh cũng nên có qua có lại chứ nhỉ. Hơn nữa sau này em sẽ gả cho anh mà. Anh cũng nên đến bái kiến nhạc phụ nhạc mẫu chứ. Được thôi, Tết dương lịch 3 em mới đi công tác về. Vậy Tết dương lịch chúng ta hãy về nhé. Được rồi. Con và Nhiễm Nhiễm về trước đây. Về ngay bây giờ sao? Không ở lại một đêm được à? Nhiễm Nhiễm đói rồi, con về nấu cơm cho cô ấy. Cháu chào bác ạ. Chỉ tại cái người đàn bà Ôn Huệ Quân đó mà mẹ còn chưa kịp nói chuyện tử tế với Nhiễm Nhiễm câu nào. Thật là cái chuyện gì không biết. Tối nay em muốn ăn mãn hán toàn tịch. Nếu anh không làm được thì tự chịu hậu quả đi. Được, anh đi làm ngay đây. Để em đi tắm đã. Hôm nay vận động quá sức rồi, người dính giấc khó chịu quá. Anh phải tự tính toán thời gian đấy. Không được sớm quá cũng không được muộn quá. Được. Ba, con muốn vào Cố thị. Lý do, Dư gia có địch ý với bạn gái con. Hợp tác giữa Cố thị và Dư thị không hề nhỏ đâu. Ba không thể vì tâm tư của con mà từ bỏ lợi ích của Cố thị. Con biết rồi. Thứ hai đến công ty, tôi sẽ ra tay với nhà Dư Nhược Yên, chấm dứt mọi hợp tác. Vậy hợp tác với nhà họ Dư có thể chuyển sang cho nhà họ Tô không? Phải xem bản lĩnh của nhà họ Tô các cậu thế nào đã. Dù sao thì trên thương trường phải rõ ràng. Yên tâm, tuyệt đối không để anh thất vọng. Anh định đến Cố thị à? Vậy anh làm một cái ở công ty công nghệ cao đi. Tốt nhất là loại mà em ở bất cứ đâu. Anh chỉ cần muốn là có thể tra ra vị trí cực kỳ chính xác. Cái này không khó. Còn có thể cải tiến thêm chút nữa. Cho dù đi vào vùng bị nhiễu sóng vẫn có thể hoạt động. Đúng, thêm chức năng này vào. Định vị phải chính xác, kể cả ở trong núi sâu cũng phải dùng được. Vậy Hân Nhiễm, em cũng mang một cái nhé. Anh đi làm rồi. Nếu em nhớ anh thì lúc nào cũng có thể thấy anh. Thêm cả chức năng gọi điện nữa. Thế thì khác gì cái điện thoại đâu. Loại đồ vật này chẳng phải nên có kích thước nhỏ và thật kín đáo sao?
Yên tâm đi, chắc chắn sẽ làm rất kín đáo. Được rồi, tin anh vậy. Đúng rồi, chuyện liên hôn mà mẹ của Dư Nhược Yên nói lần trước. Thế nào rồi, còn có diễn biến gì nữa không? Chẳng qua chỉ là mấy lời đùa dẫn thôi. Nhiễm Nhiễm không cần để tâm đâu. Em nói đúng. Có vài chuyện cần phải dứt khoát một chút. Anh định chấm dứt mọi hợp tác giữa Cố Thị và Dư Thị. Sau này anh sẽ bận rộn hơn. Nhiễm Nhiễm nếu có nhớ anh thì đến Cố Thị tìm anh nhé. Anh sẽ dặn dò trước. Cái tên ngốc này thật sự là tổng tài bá đạo lạnh lùng sao? Sao trông cứ như một chú cún con đang cầu xin sự chú ý thế này? Vâng, nếu có thời gian em sẽ đến. Các người làm việc tốt đấy. Tôi tìm anh Triệt, đi ấn thang máy giúp tôi nhé. Chào tiểu thư. Muốn gặp Cố tổng cần phải có hẹn trước. Xin hỏi cô đã đặt lịch hẹn trước chưa? Tôi là Dư Nhược Yên của tập đoàn Dư Thị. Cô hãy liên lạc với trợ lý của anh Triệt. Cứ bảo là tôi đến tìm anh ấy có việc chính sự. Vâng, thưa tiểu thư họ Dư, xin vui lòng đợi một chút. Vẫn chưa xong sao? Xin lỗi tiểu thư họ Dư, văn phòng trợ lý tổng giám đốc vẫn đang xác nhận. Sao vẫn chưa xong thế? Tôi đã cất công mang đồ ăn anh Triệt thích đến đây. Các người còn lề mề như vậy nữa thì cơm canh nguội ngắt hết cả rồi. Đến lúc đó hương vị sẽ bị ảnh hưởng. Nếu anh Triệt ăn không ngon miệng, các người gánh vác nổi trách nhiệm không? Vâng, thưa cô Dư. Phiền cô vui lòng chờ thêm một lát. Cố tổng đang họp ạ. Phía trợ lý vẫn chưa xác nhận lịch hẹn của cô. Nếu cô thực sự đang vội, cô có thể nhắn tin trực tiếp cho Cố tổng. Chỉ cần Cố tổng phản hồi cho cô, chúng tôi sẽ đưa cô lên lầu ngay. Bọn họ chắc chắn đang xem trò cười của mình. Cô Tô, cô đến rồi ạ. Cố tổng vẫn đang họp. Để tôi đưa cô lên trước nhé. Mời đi lối này, cảm ơn. Đây là việc tôi nên làm mà. Tôi không làm phiền cô nữa. Cô mau lên lầu đi ạ. Tô Hân Nhiễm. Cô Tô, tôi cũng đang định đi tìm anh Cố Triệt. Hay là chúng ta cùng lên lầu đi. Cô Tô, nếu cô thấy không tiện thì tôi không cần nữa đâu. Tôi tự xử lý được rồi. Cứ về làm việc đi. Vốn dĩ hôm nay mặc bộ này lại còn đội mũ, là mình muốn lặng lẽ đi vào thôi. Lần trước bị Cố Triệt nắm tay dắt đi khắp công ty, chẳng khác nào con công xoay đuôi cố tình khoe mẽ. Nghĩ lại mà muốn ngỏm vì xấu hổ, ngón chân cứ bấm chặt xuống đất. Hôm nay định khiêm tốn chút, quả nhiên vẫn bị phát hiện rồi. Muốn lên thì vào đi. Bây giờ cô đang đắc ý lắm phải không? Đây là kiểu lời thoại phản diện kinh điển gì thế này? Vị thiên kim đại tiểu thư này sao lại có cái điệu bộ của một kẻ biến thái yêu cực đoan thế kia? Thật khiến người ta thấy tê cả da đầu. Dư tiểu thư hiểu lầm rồi. Sao có thể chứ? Thang máy riêng của anh Cố Triệt, đến tôi còn không có quyền sử dụng. Anh ấy vậy mà lại cài đặt dấu vân tay cho cô. Cố Triệt đã công khai thân phận của cô ấy ở Cố Thị. Vậy vừa rồi ở đại sảnh, tôi coi là cái gì chứ? Một trò cười từ đầu đến cuối. Tạm dừng cuộc họp, chiều nay tiếp tục. Có chuyện gì vậy? Vừa nãy anh sắp sợ chết khiếp rồi. Lát nữa nói với anh sau. Bây giờ em không sao rồi. Anh Triệt, biểu cảm của cô ta sao trông cứ như một tấm mặt nạ cứng nhắc được ghép lại vậy? Toát ra một cảm giác gượng gạo không sao tả được. Anh Triệt này thật là... Em đặc biệt đến đây để đưa cơm trưa cho anh. Anh đối đãi với khách như thế này sao? Đến văn phòng của anh trước đi. Anh Triệt bây giờ chỉ là đang giận mình thôi. Lát nữa khi anh ấy nếm thử tay nghề mình khổ luyện nhiều năm, anh ấy nhất định sẽ dịu dàng với mình. Mình muốn tận tay đút cho anh ấy ăn. Anh ấy nhất định sẽ nhìn mình mỉm cười. Vừa nãy còn lạnh lẽo như một kẻ sát nhân, giờ lại đang tỏ vẻ thẹn thùng. Tốc độ lật mật này đúng là... Mạch não của kẻ biến thái yêu cực đoan đúng là đáng sợ đến nhường này. Em thật sự không sao đâu. Chỉ là vừa nãy đột nhiên bị giật mình thôi. Anh cũng biết mà, cái kiểu giật mình bất thình lình đó không phải là nỗi sợ hãi thực sự từ trong lòng, chỉ là phản ứng bản năng của cơ thể thôi mà. Không sao là tốt rồi. Không sao đâu, em mới là người hiểu anh Triệt nhất. Anh Triệt, anh xem anh làm lấn chỗ của cô Tô rồi kìa. Cô Dư, đây sẽ là lần cuối cùng tôi chỉnh lại cách xưng hô sai lệch của cô. Nếu cô còn tiếp tục như vậy thì tôi buộc lòng phải bất lịch sự với cô đấy. Anh ấy đã lạnh lùng đến mức đó rồi. Nữ chính ơi, lên đi chứ. Mau cứng rắn lên mà đáp trả lại đi. Thế mà đã tỏ vẻ uất ức rồi. Thật là chẳng ra làm sao. Nhưng mà cũng may tình cũ Cố Triệt này khá là dễ dỗ dành. Sao thế?
Sự uất ức của mình cuối cùng cũng khiến anh triệt mùi lòng rồi. Anh ấy quả nhiên vẫn không nỡ để mình chịu chút ấm ức nào. Anh Triệt, anh làm việc lâu như vậy chắc là đói rồi nhỉ? Chỗ này là do chính tay em xuống bếp làm đấy, toàn là những món anh thích thôi. Nếu anh không tiện tay thì để em đút cho anh ăn nhé. Cảm giác áp bức kiểu ngoài mặt dịu dàng sau lưng phát điên này. Đúng chất bệnh kiểu biến thái. Không cần đâu. Lát nữa tôi còn phải đưa Nhiễm Nhiễm đi ăn cơm. Dư tiểu thư cứ nói thẳng ra đi. Rốt cuộc hôm nay cô tìm tôi có chuyện gì? Nhiễm Nhiễm. Anh Triệt, sao anh có thể gọi cô ta như thế? Phiền phức. Mang đi. Giải quyết xong rồi sao? Thế nãy giờ tôi sợ hãi như một đứa gà mờ thì tính là gì chứ? Bị dọa sợ à? Thế thì không hẳn. Chỉ là hơi bất ngờ thôi. Không hẳn là bất ngờ đâu. Hắn ta mắc bệnh tâm thần. Vừa rồi là bị kích động nên phát bệnh thôi. Cái gì cơ? Nhà họ Dư tưởng rằng đưa người ra nước ngoài là có thể che mắt thế gian. Anh đã điều tra lai lịch của hắn. Hắn bị chẩn đoán bệnh từ nhỏ. Những năm qua đều phải dùng thuốc để khống chế. Hắn đã mua chuộc bác sĩ ở nước ngoài để sửa kết quả điều trị. Nhà họ Dư mới dám thả hắn về nước. Nhưng qua vài lần tiếp xúc vừa rồi, bệnh tình của hắn căn bản không hề được kiểm soát. Hai nữ vệ sĩ vừa rồi, đây là biện pháp phòng bị anh đặc biệt chuẩn bị cho cô ta. Anh sợ bọn họ sẽ ra tay với em. Không ngờ Dư Nhược Yên lại phát bệnh trước. Coi như bọn họ được nhận việc sớm rồi. Một đội vệ sĩ đối đầu với kẻ biến thái. Chiến tích 1-0, an toàn tính mạng của mình ổn rồi. Cố Triệt cũng đẹp trai quá đi mất. Bị lãng phí mất 10 phút riêng tư rồi. Phải bù đắp lại thôi. Trước khi em cho phép, hôm nay anh không được tẩy máy tay chân với em. Đặc biệt là không được dùng miệng. Biết chưa hả? Còn nữa, không được cười nữa. Anh, sau này không được đột ngột như thế nữa. Biết rồi à, coi như anh biết điều. Chuyện yêu đương này chẳng phải vẫn bị mình nắm thóp sao? Nhưng mà Dư Nhược Yên đến đưa cơm. Tại sao trong túi lại có một sợi dây xích sắt? Hôm nay là đêm Giáng sinh. Cái bệnh đó của cô ta chắc là cần một chút cảm giác nghi thức của ngày lễ. À, cảm giác nghi thức của kẻ biến thái sao? Nghe cũng có lý đấy. Hân Nhiễm à, tuần này anh sẽ xử lý xong mọi việc. Chúng ta đã hẹn Tết dương lịch về nhà em. Chắc là em không quên đấy chứ? Nếu em quên thật thì chúng ta khỏi về thôi. Sao mà không về được chứ? Nhạc phụ nhạc mẫu thích gì nào? Nên chuẩn bị những gì đây? Bà thích các loại sách tổng hợp. Mẹ thì thích đồ thủ công mỹ nghệ truyền thống. Có lòng là được rồi. Đừng làm quá phô trương. Chỉ cần nặng vừa đủ để xách bằng hai tay là được. Đừng có làm như kiểu đến cướp con gái nhà người ta ấy. Nếu không em không giúp anh nói đỡ đầu đấy. Được, đều nghe theo em hết. Cút đi. Dư tiểu thư, cô cứ không phối hợp thế này. Chúng tôi không biết phải ăn nói thế nào với cố tổng. Đã xảy ra chuyện gì? Anh ấy biết rồi sao? Hóa ra anh Triệt vẫn luôn quan tâm mình. Không có gì, chẳng qua là hôm nay bị người đàn bà đó kích động một chút. Anh Triệt lo cho em nên mới đưa em đi kiểm tra. Chuyện liên hôn anh nói lần trước chẳng có tác dụng gì cả. Mẹ em đã đề cập với dì cố mấy lần rồi mà chẳng có tiến triển gì. Anh mau nghĩ cách mới đi. Người đàn bà đó phiền phức quá. Có cách nào khiến cô ta biến mất hoàn toàn không? Nhược Yên em gái à, muốn một người phụ nữ chủ động rời đi, cách tốt nhất không phải là khiến cô ta biến mất, mà là để cô ta gặp được người mà cô ta cho là hợp với mình hơn. Trên đời này làm gì có ai sánh được với anh Triệt. Không nhất thiết phải ưu tú hơn Cố Triệt, mà là phải hợp với sở thích của cô Tô đó hơn. Thành ý cũng khá đấy. Có thể để hắn đi thử xem. Giữa nam và nữ, điều quan trọng không phải là sự ưu tú, mà là sự phù hợp. Được rồi, việc này giao cho anh toàn quyền xử lý. Làm cho thỏa đáng vào. Dự án anh nói lần trước, tôi sẽ đề cập với ba tôi. Vậy thì cảm ơn em họ Nhược Yên nhé. Chỉ cần kẻ biến thái này bám chặt lấy Cố Triệt, thì thực quyền của nhà họ Lạc sớm muộn gì cũng là của tôi. Nhiễm Nhiễm, đến lúc dậy rồi. Bây giờ vẫn còn sớm mà. Em ngủ thêm chút nữa. Hôm qua mới thi xong 2 môn mà. Nhiễm Nhiễm ngoan, hôm nay là kỳ nghỉ Tết dương lịch. Trên đường chắc chắn sẽ tắc xe. Chúng ta lên xe rồi ngủ tiếp nhé. Ngủ đi, còn lại cứ giao cho anh.
Vẫn chưa đến sao? Đến rồi. Thấy vẫn còn sớm, nên anh không nỡ đánh thức em. Em đã bảo rồi, mới 7 giờ, mà anh đã gọi em thì sớm quá. Là lỗi của anh, lần này là do anh lo lắng quá. Ba, con về rồi đây. Ái chà, Nhiễm Nhiễm về rồi đấy à. Đi đường có mệt không con? Con không mệt đâu. Là Cố Triệt lái xe mà. Suốt cả quãng đường con toàn ngủ thôi. Tiểu Cố đến rồi à? Vào đi, cháu chào bác trai, làm phiền bác quá ạ. Nhiễm Nhiễm, Tiểu Cố. Mẹ ạ. Thưa bác trai bác gái, đây là lần đầu cháu chính thức đến thăm nhà. Có chút quà mọn, gọi là tấm lòng của cháu. Tiểu Cố thật chu đáo quá, cháu tốn kém quá rồi. Cảm ơn cháu, món quà đẹp lắm, cháu đã mất công rồi. Bố mẹ ơi, vẫn còn một lúc nữa mới đến giờ cơm. Con dẫn Cố Triệt lên phòng con xem chút nhé. Anh cứ tự nhiên xem đi, có gì tò mò thì cứ hỏi em. Lạ thật, mình mua cái này từ bao giờ nhỉ? Cái đó là anh mua đấy. Anh tặng em lúc nào thế? Sao em chẳng có chút ấn tượng nào nhỉ? Vào kỳ nghỉ hè năm lớp 12, anh đến đây du lịch. Tình cờ thấy một cô bé đang nhìn chằm chằm vào chiếc kẹp sách này với vẻ thèm muốn, nhưng lại không mua, nên anh đã mua nó. Vốn định tặng cho cô bé ấy, nhưng lại tận mắt thấy cô ấy vì muốn từ chối kẻ theo đuổi phiền phức mà vừa tỏ ra mạnh mẽ lại vừa có chút nũng nịu. Anh đã giúp cô ấy đuổi người đó đi, nhưng chiếc kẹp sách cũng bị thất lạc lúc đó. Anh cứ ngỡ là nó đã rơi mất ở đó rồi, hóa ra là đã được cô bé đó nhặt được. Nhiễm Nhiễm, chúng ta không phải là không có duyên, mà là định mệnh sắp đặt. Anh xến số quá đi. Em nhớ ra rồi. Hôm đó ở hội chợ sáng tạo em không mang đủ tiền, nên mới vào con hẻm nhỏ gọi điện cho bố để xin ứng trước tiền tiêu vặt. Kẻ theo đuổi bị em từ chối cứ bám theo em mãi. Tên đó sau đó đã bị anh tống vào đồn cảnh sát rồi, nên em mới không đợi được anh. Thảo nào về nhà là em bị sốt cao ngay. Nhưng cũng may là em không nhớ gì về cái ơn cứu mạng đó. Chứ lấy thân báo đáp thì nghe vô lý quá. Lòng biết ơn và tình yêu em vẫn phân biệt rõ được mà. Thật ra anh bỗng thấy may mắn vì em không nhớ rõ. Tại sao chứ? Nếu em nhớ thì lúc anh theo đuổi em sẽ bị chuyện đó làm ảnh hưởng, mà không thể nhìn nhận con người anh một cách thuần túy. Như bây giờ là vừa khéo. Món quà của anh còn đến bên em sớm hơn cả anh nữa. Anh tặng món quà hợp ý em như vậy, có phần thưởng gì không? Đồ em tự chọn đương nhiên là hợp ý em rồi, nhưng lời cảm ơn chưa kịp nói lúc đó. Lần này em bù đắp lại nhé. Sắp đến giờ ăn cơm rồi, anh chú ý một chút đi. Tiểu Cố, nếm thử món này đi. Bác đã đặc biệt dặn nhà bếp làm đấy. Cháu cảm ơn bác trai. Ăn nhiều vào, cứ coi như ở nhà mình vậy. Đừng khách sáo, bác gái đã vất vả rồi ạ. Thức ăn ngon lắm ạ. Tốc độ lật mặt này cũng nhanh quá rồi đó. Vừa nãy ở cửa còn ra vẻ như muốn ăn tươi nuốt sống người ta. Ba người này không lẽ lén lút lập nhóm chat riêng sau lưng mình đấy chứ? Đứng lại, khai mau. Có phải anh làm chuyện xấu gì sau lưng em rồi không? Không lý nào chỉ trong thời gian nấu bữa cơm mà thái độ của bố mẹ lại thay đổi hoàn toàn như vậy. Anh khai thật đi, có phải lén lút giở trò gì sau lưng em không? Hân Nhiễm đại nhân anh Minh, 2 ngày nay chúng ta gần như hình với bóng. Huống hồ anh còn chẳng có phương thức liên lạc của nhạc phụ nhạc mẫu, thì thông đồng kiểu gì được? Cũng đúng nhỉ. Vậy tại sao họ lại thân thiết với anh như thế? Hân Nhiễm nói gì lạ vậy? Chẳng lẽ nhạc phụ nhạc mẫu thân thiết với anh lại không tốt sao? Từ giờ anh không được giả vờ ngây thơ nữa. Không hợp với anh đâu. Nhìn không thuận mắt chút nào. Được, nghe lời Hân Nhiễm hết. Hay là có khả năng này. Thật ra lúc đầu bố mẹ cố tình tỏ ra lạnh lùng xa cách, sau đó thấy diễn kịch mệt quá nên dứt khoát không diễn nữa luôn. Nghe anh nói vậy, hình như cũng có lý thật. Thôi, em buồn ngủ quá, đi dạo xong chúng ta về thôi nhé. Trước đây ta lạnh nhạt với cháu đúng là muốn thử thách cháu, nhưng ta thấy cháu có gương mặt phúc hậu. Lại nhớ đến chuyện 3 năm trước, cái vụ anh hùng cứu mỹ nhân của cháu ấy. Trí nhớ của bác tốt thật đấy ạ. Phẩm chất của cháu đã âm thầm vượt qua bài kiểm tra rồi. Chúng ta đương nhiên cũng không cần diễn tiếp mấy cái màn trưng ra bộ mặt lạnh lùng đó nữa. Thưa bác, thời gian 3 năm đủ để tính cách một con người thay đổi. Hơn nữa đó chỉ là chuyện nhỏ. Chỉ dựa vào điểm đó thì không thể hoàn toàn khẳng định được nhân cách của cháu. Thằng bé này thú vị thật đấy. Cháu đã kiên trì theo đuổi Nhiễm Nhiễm suốt 3 năm, rõ ràng trong tay nắm giữ quân bài ân nhân cứu mạng, nhưng chưa từng lợi dụng nó lần nào. Như đó là đủ thấy được bản tính rồi. Đương nhiên điều quan trọng nhất là Nhiễm Nhiễm đã nhắc đến cháu với chúng ta rất nhiều lần. Chúng ta có thể cảm nhận được cháu đối xử với con bé rất tốt. Đó mới là điều quan trọng nhất. Nhiễm Nhiễm từng nhắc đến cháu sao? Nhưng cụ thể thế nào thì cháu phải tự đi mà hỏi con bé thôi. Chú, gì? Có chuyện này con muốn xin hai người đồng ý.
Cháu muốn đính hôn với Nhiễm Nhiễm. Đợi sau khi tốt nghiệp sẽ kết hôn ạ. Nếu Nhiễm Nhiễm đã đồng ý thì bác không có ý kiến gì. Bác không định hỏi thêm gì nữa sao ạ? Ngồi xuống đi, không cần phải căng thẳng thế đâu. Con gái bác mắt nhìn rất cao. Bác đương nhiên là tin tưởng nó, cho dù cháu có là kẻ không đáng tin. Sau này khiến nó phải chịu uất ức. Nhà họ Tô ta tuy không phải đại phú gia, nhưng việc đón con gái về và bảo vệ nó chu toàn thì bác vẫn đủ bản lĩnh. Có điều, mắt nhìn người của bác cũng không tệ. Nhiễm Nhiễm đã chịu đưa cháu về đây thì tâm ý của nó đã rõ ràng rồi. Thế nên lúc cháu cầu hôn, không cần phải như đang đối mặt với đại địch thế này đâu. Cháu hiểu rồi ạ. Cháu sẽ cầu hôn Nhiễm Nhiễm trước, để định ra hôn ước. Hammer, Cố Triệt, em muốn uống sữa lắc. Vẫn là anh tốt nhất. Mọi người chẳng ai thèm quan tâm em cả. Nếu anh đã tốt như vậy, vậy Nhiễm Nhiễm có muốn gả cho anh không? Được chứ. Chúng ta đính hôn trước, sau khi tốt nghiệp sẽ kết hôn. Được ạ. Đồng ý dễ dàng thế sao? Chẳng thèm làm khó một chút nào à? Câu trả lời bản năng nhất trong những cuộc trò chuyện thường ngày mới chính là suy nghĩ chân thật nhất. Em không cần những thứ bị bầu không khí ép buộc lãng mạn giả tạo đó đâu. Cố Triệt, chuyện đính hôn là do gia đình anh đồng ý phải không? Nhiễm Nhiễm, chi tiết tiệc đính hôn chúng ta đều đã chốt xong hết rồi. Giờ em mới hỏi, chẳng phải là quá muộn rồi sao? Chẳng phải vì em tin tưởng anh mù quáng sao? Yên tâm đi, trước khi đến nhà họ Tô, anh đã thông báo cho bố mẹ anh rồi. Cảm giác đó lại tới rồi. Anh định làm gì? Bạn trai tôi sắp đến rồi. Tốt nhất là anh nên đi ngay đi. Nếu không lúc bị ăn đòn, chúng tôi không chịu trách nhiệm tiền thuốc men đâu. Cô Tô, thật khéo quá. Cô đang đợi người sao? Chào anh, tôi đang đợi bạn trai. Nếu anh muốn tìm cô Dư, tôi không biết cô ta ở đâu đâu. Tôi không đến đây để tìm Nhược Yên. Đã có duyên thế này rồi, hay là cô Tô dẫn tôi đi dạo một vòng nhé. Tôi mời cô ăn cơm. Cô Tô cẩn thận. Giữa thanh thiên bạch nhật mà anh muốn làm gì hả? Này, biết điều thì mau cút đi. Nếu không đừng trách tôi không khách khí. Vệ sĩ đứng yên tại chỗ, đừng qua đây. Được rồi, cô Tô, nguy hiểm đã được loại bỏ. Cô thấy chưa, tôi đã bảo là chúng ta có duyên mà. Nếu không phải tôi tình cờ đi ngang qua, hậu quả thật sự không dám tưởng tượng nổi. Đúng là trùng hợp thật, mối nguy hại an ninh trong trường thế này. Nhà trường đúng là nên quản lý chặt chẽ hơn, nhưng đừng lo. Sau này có tôi ở đây rồi, không ai có thể làm hại cô đâu. Để đáp lễ, bữa tối nay cô Tô phải mời tôi rồi nhỉ? Được thôi, vừa hay tôi cũng hơi đói, mời anh ăn bánh ngọt nhé. Gần đây có một quán cà phê. Ái cha, cô Tô này. Vừa nãy để bảo vệ cô, hình như tay tôi bị chật khớp rồi. Cô có thể đút cho tôi ăn không? Ôi, vậy thì thật là không may rồi. Bình thường tôi ăn uống đều là Cố Triệt đút cho đấy. Trình thiếu gia, tay anh đã bị thương rồi. Chắc là anh không muốn bị thương thêm chỗ nào khác nữa đâu nhỉ? Phục vụ ơi, cho hỏi chút. Chào anh, bạn tôi vừa bị chật khớp tay. Anh ấy không tiện tự dùng bữa cho lắm. Có thể phiền cậu hỏi anh ấy một chút được không? Tôi có thể trả phí thù lao. Tô Hân Nhiễm, cô đang nói bậy bạ gì thế? Không biết phí thù lao là bao nhiêu nhỉ? Vâng, phục vụ khách hàng vốn là công việc của em mà. Cảm ơn đàn em nhé. Chuyển phí thù lao cho cậu rồi đấy. Đàn chị, lần sau nếu cần đổi người thì nhớ tìm em nhé. Được rồi, có người đang nhìn kìa. Nhìn thì nhìn. Chỉ thế này thôi sao? Tôi cứ tưởng họ định giở trò gì đặc sắc lắm. Chẳng qua là muốn tạo hiểu lầm để chúng ta chia tay thôi. Kịch bản có hơi vụng về. Họ không biết chúng ta sắp đính hôn sao? Cái kế bọn này đúng là coi thường tôi quá rồi. Vốn gì anh cũng không định mời bọn họ.
Đợi sau khi đính hôn, anh sẽ trực tiếp thông báo luôn. Không cần đâu. Em lại muốn xem bọn họ còn có thể giở thêm trò gì mới nữa. Cùng một kiểu quần áo, cùng một kịch bản cũ dích. Đúng là đang cố tình bắt chước hình ảnh của em năm đó. Lạc Bình Khiêm rốt cuộc đã điều tra được bao nhiêu rồi? Cuộc họp tiếp theo sắp bắt đầu rồi. Anh đi họp đây. Em ở đây đợi anh nhé. Đi. Điều tra cuộc đời mình. Tìm một diễn viên chuyên nghiệp đến để bắt chước mối tình đầu mà mình từng yêu nhưng không có được. Tạo ra sự mập mờ. Đang dùng ảnh để uy hiếp tôi rút lui sao? Tiếc là tôi chẳng hề có mối tình đầu đầy tiếc nuối nào cả. Người cứu tôi ngay từ đầu đã là Cố Triệt rồi. Họ điều tra được chuyện anh hùng cứu mỹ nhân, nhưng đến cả chính chủ là ai cũng không nắm rõ, mà đã dám để Thành Dục diễn cái trò thế thân vụng về này. Thậm chí còn gửi ảnh chụp góc khuất cho chính chủ Cố Triệt. Chỉ dùng mấy thủ đoạn rẻ tiền này để đối phó với tôi thôi sao? Đây là thứ các người mất cả tháng trời mới làm ra được đấy à? Thưa Cố Tổng, đây đã là dữ liệu chúng tôi tối ưu qua 3 bản rồi ạ. Đầy dãy sơ hở, đánh giá rủi ro chẳng khác nào đầu bỏ đi. Cố thị không nuôi kẻ vô dụng, làm lại đi, tan họp. Để em đợi lâu rồi, Cố Triệt, em nghĩ kỹ rồi. Lễ đính hôn không cần làm quá cầu kỳ. Nhưng bạn bè thì nên mời thêm vài người đi. Anh thông báo cho đám bạn nối khố của anh đi. Nếu họ đáng nghi tôi dễ bị đánh bại, thì tôi sẽ tăng thêm chút nhiệt cho họ thấy. Được. Chỉ trong thời gian một cuộc họp mà đã thay đổi ý định. Xem ra là em thấy chán, nên muốn tìm chút niềm vui rồi. Tin nhắn đã gửi đi rồi. Anh không sợ tiệc đính hôn này biến thành một trò hề sao? Phải náo nhiệt lên mới hay chứ. Nhân cơ hội này xem thử át chủ bài của Lạc Bình Khiêm là gì. Chỉ cần hắn lộ sơ hở trong tiệc đính hôn, Lão Cố tự nhiên sẽ nhìn rõ bộ mặt của nhà họ Lạc và bộ mặt thật của nhà họ Dư. Trở ngại trong việc cắt đứt hợp tác cũng sẽ không còn nữa. Đi thôi, đi chọn lễ phục nào. Lạc Bình Khiêm, ảnh gửi đi lâu như vậy rồi, tại sao anh Triệt vẫn không có phản ứng gì hết? Rốt cuộc anh đã điều tra kỹ chưa? Nhược Yên, kiên nhẫn chút đi, lại người thâm sâu như Cố Triệt, dù trong lòng có bị đâm một cái gai, cũng sẽ không biểu hiện ra ngay lập tức đâu. Nhưng anh ấy theo đuổi Tô Hân Nhiễm 3 năm mà chẳng có kết quả. Bây giờ em chỉ cần tùy tiện tìm một thằng nhóc, tái hiện lại cảnh cứu người năm đó. Tô Hân Nhiễm đã cảm động đến mức cuống cuồng cả lên. Em muốn anh Cố Triệt nhìn cho thật rõ. Người phụ nữ mà anh ấy coi như báu vật, chỉ cần người khác ban cho chút ơn huệ là dễ dàng bị dụ đi mất. Thứ tình cảm rẻ tiền này, Cố Triệt liệu có còn thèm khát nữa không? Ý anh là anh Triệt bây giờ chỉ đang cố nhịn sự ghê tởm thôi sao? Hạt giống định kiến đã được gieo xuống rồi. Tiếp theo, cứ để đạn bay thêm một lát nữa. Lại chuyện gì nữa đây, Lạc Bình Khiêm? Anh Triệt gửi tin nhắn rồi. Anh ấy nói anh ấy sắp đính hôn với người phụ nữ đó rồi. Anh ấy còn mời em tham gia tiệc đính hôn nữa. Anh nói cái gì? Biết được từ đâu? Cái gì mà từ đâu? Chính anh Triệt đáng ghét đã gửi tin nhắn cho em. Anh còn nói cái gì? Cứ từ từ cái gì? Bọn họ sắp đính hôn rồi. Anh mau khiến người đàn bà đó biến mất đi. Đính hôn cái gì chứ? Nhà họ Cố sao có thể đồng ý? Một kẻ bình thường không chút gia thế như Tô Hân Nhiễm hoàn toàn không giúp ích được gì cho Cố gia. Bác Cố không đời nào không ngăn cản. Mới có 2 tháng, nhanh quá, bình tĩnh đi, để anh điều tra. Rõ ràng đều là nấu cơm, tại sao anh ấy lại có thể sạch sẽ gọn gàng như vậy? Cứ như đang làm tác phẩm nghệ thuật vậy. Đói rồi à? Món này sắp xong rồi, ra kia đợi đi. Cẩn thận dầu bắn chúng em. Để tôi xem anh thiếu một tay thì làm sao mà tỏ ra thông dong được nữa. Ôm chặt vào, ngã xuống là anh không chịu trách nhiệm đâu đấy. Cố Triệt, em muốn đẩy sớm lễ đính hôn lên. Nếu bọn họ đã muốn xem trò cười, thì em sẽ làm cho thật hoành tráng. Được, vậy quyết định vào cuối tháng 1, trước Tết. Tết đến hai nhà vừa hay có thể cùng ăn bữa cơm tất niên. Tiếc là vẫn chưa đến tuổi kết hôn hợp pháp. Nếu không thì lần này đã trực tiếp đi đăng ký kết hôn rồi. Có điều, vở kịch này của Lạc Bình Khiêm lại giúp tôi có được danh phận sớm hơn 2 tháng. Những kẻ muốn mượn tiệc đính hôn để trục lợi còn nhiều hơn tôi tưởng. Dư Nhược Yên muốn ra tay vào hôm nay tuyệt đối không phải chuyện dễ dàng. Đẹp thật đấy. Người giúp Dư Nhược Yên ngoài sáng là mẹ tôi, còn kẻ trong tối là Lạc Bình Khiêm lại cực kỳ cẩn trọng. Đến giờ vẫn chưa lộ diện. Màu xanh bạc hà, màu của mùa xuân. Hôm nay, hãy dùng sắc xanh đầy sức sống này để chấm dứt đám đào hoa thổi đó đi.
Người ở ngoài sáng là mẹ tôi, còn kẻ trong tối hiện vẫn chưa thấy đâu. Dư Nhược Yên đã liên lạc với thế hệ trẻ của các gia tộc một lượt, tạm thời vẫn chưa xác định được mục tiêu. Được rồi, cũng cẩn thận đấy. Người cẩn thận chắc là Lạc Bình Khiêm. Để anh tra thêm xem sao, có tin gì mới anh sẽ báo cho em ngay lập tức. Chuyện này anh sẽ làm rõ. Hôm nay em mặc váy cưới, cứ xinh đẹp mà ở yên trong phòng nghỉ thôi, đừng ra ngoài. Trợ lý và vệ sĩ đều ở đó cả, có việc gì cứ để họ làm. Em biết rồi, thế nào rồi? Phía Dư Nhược Yên đã tìm ai giúp sức vậy? Hàng chục người. Một kẻ biến thái yêu cực đoan, để phá hoại mà cô ta dám gồng mình đi xã giao. Chỉ nghĩ thôi cũng thấy xấu hổ thay cho cô ta đến mức da đầu tê dại. Đã nếu cô nỗ lực như vậy, thì nếu tôi không cho cô biết tay, chẳng phải là phụ lòng khổ tâm xã giao này của cô sao? Đại thần kịch bản à? Cứ cưỡng ép kéo mọi thứ về đúng quỹ đạo. Những ngày tháng yên ổn mấy tháng qua đã chứng minh tôi không những không sợ kẻ biến thái đó, thậm chí phòng trộm nghìn ngày không bằng chủ động xuất kích. Thiết lập của thế giới tiểu thuyết này cũng thật nực cười. Các tổng tài bá đạo quyền thế ngút trời, thế mà chỉ cần ra nước ngoài là y như rằng bốc hơi khỏi nhân gian. Đã vậy thì Dư Nhược Yên, tôi nhất định sẽ tự tay tống cô lên máy bay một lần nữa. Thật muốn xem thử tác giả viết ra cái loại kịch bản ngớ ngẩn này. Khi thấy diễn biến hiện tại liệu có tức đến nhảy dựng lên không? Thế hệ trẻ gần như đã đến đông đủ, chỉ riêng không thấy Dư Nhược Yên và Cố Triệt. Bức ảnh lúc trước muốn tạo ra sự mập mờ giữa Cố Triệt và Hân Nhiễm. Nếu dám dùng thủ đoạn hèn hạ như vậy thì đừng trách tôi nhổ cỏ tận gốc. Anh Triệt à, chiếc váy hôm nay của cô Tô thật là đặc biệt. Nghe nói là anh đặt làm riêng cho cô ấy sao? Không biết nhà thiết kế là vị nào nhỉ? Tôi cũng muốn xin một bộ đây. Cô gặp Hân Nhiễm rồi à? Đương nhiên, nói ra cũng thật khéo. Cô Tô có vẻ như đang vội đi đâu đó. Chúng tôi gặp nhau ở cửa thang máy, có lẽ là để quên đồ ở nhà. Hóa ra cô Tô lại là người hay quên như vậy. Tính cách là thế rồi, cô ấy thường xuyên để quên đồ mà. Tôi còn có việc, xin phép đi trước. Em chắc chắn muốn làm thế chứ? Cố Triệt không dễ lừa đâu. Cho dù việc có thành, trong lòng anh ta cũng sẽ có vết gợn thôi. Chỉ cần anh Triệt là của em, chút vết gợn đó thì đáng là gì? Chẳng lẽ bắt em trớ mắt nhìn anh ấy đính hôn với người đàn bà khác sao? Vậy thì em làm cho kín kẽ một chút. Yên tâm đi, lời của Dư Nhược Yên nửa câu cũng không thể tin. Không có ở phòng nghỉ ban đầu là kế điệu Hồ Ly Sơn. Trong khách sạn có nội gián, đến cả tín hiệu cũng bị cắt đứt, chuẩn bị đúng là chu toàn. Sao anh lại tới đây? Tiệc đính hôn được đẩy lên sớm hơn rồi. Dư Nhược Yên nói em đã rời đi. Anh đoán là cô ta đã giở trò. Căn phòng nghỉ ban đầu đó, máy lạnh đột nhiên chỉ thổi hơi lạnh. Đây là địa bàn của nhà anh mà. Em cứ tưởng đổi phòng thì sẽ có người thông báo chứ. Anh không gửi tin nhắn sao? Anh có gửi mà. Em xem điện thoại đi. Không có tín hiệu, là thiết bị phá sóng. Nếu điện thoại mà gọi được thì lời nói dối của Dư Nhược Yên đã bị bóc trần rồi. Tính toán cũng chu đáo đấy. Trong khách sạn có người của bọn họ. Tiếp theo dù là ai gõ cửa cũng đừng quan tâm. Vệ sĩ tuyệt đối không được rời xa em nửa bước. Biết rồi, anh mau ra ngoài đi. Chắc chắn bọn họ còn có kế hoạch tiếp theo nữa. Nhất định sẽ để em được xem kịch hay. Thu lại cái vẻ mặt cười cợt đó đi. Mau đi xử lý đi, đừng để lỡ việc chính. Đã dám nhúng tay vào địa bàn của tôi, lại còn dám động vào Hân Nhiễm. Vậy thì nhổ cỏ phải nhổ tận gốc. Nếu không có hai người này. Em là nhân viên phục vụ bảo tôi đổi phòng lúc nãy, đã trực tiếp ra tay rồi. Đào hôn, bỏ trốn. Kịch bản của Dư Nhược Yên đúng là tầm thường. Chỉ nhớ tốt không bằng nét mực mờ. Nợ này đợi tiệc kết thúc rồi tính sổ dần dần. Anh Triệt, có chuyện gì vậy à? Sắc mặt anh trông không tốt lắm. Anh gọi cho Nhiễm Nhiễm nhưng cô ấy không bắt máy. Chẳng lẽ là cô Tô không mang theo điện thoại sao? Không đâu, vậy chắc là hiện giờ cô Tô không tiện nghe máy rồi. Lúc nãy em gặp cô ấy. Cô ấy đi hướng nào vậy? Ở ngay cửa thang máy ạ. Nhắc mới nhớ, lúc đó em thấy hình như cô Tô đang gọi điện thoại đấy. Hay là mình kiểm tra camera giám sát ở thang máy đi, có lẽ sẽ biết được cô ấy đang nói chuyện với ai. Có lý, để anh đi kiểm tra. Cố tổng đã trích xuất được camera ở cửa thang máy rồi ạ. Anh Triệt, anh xem kìa. Cô Tô đúng là đang gọi điện thật. Là ai tổng hợp? Đến cả chi tiết váy cưới cũng được tính toán vào luôn. Bình thường chắc không ít lần lén lút thu thập tư liệu về Nhiễm Nhiễm đâu nhỉ. Dám giở trò ngay dưới mắt tôi sao? Anh Triệt, hình như em thấy tên của Trần Vệ. Sao cô Tô lại vội vàng tìm Trần Vệ như thế nhỉ?
Đúng vậy, tôi cũng thấy tò mò đây. Vậy để em gọi cho Trần Vệ hỏi xem anh ta đang ở đâu. Hello, Trần Vệ à? Anh đang ở đâu vậy? Tiệc đính hôn của anh Triệt sắp bắt đầu rồi. Sao anh vẫn chưa đến thế? Bên tôi có chút việc. Có lẽ hôm nay không qua đó được. Trần Vệ, tôi là Cố Triệt. À, anh Cố, cái đó. Tôi thật sự đột nhiên có việc gấp. Tôi bận thật mà, cúp máy trước nhé. Anh Triệt, vừa nãy hình như em nghe thấy tiếng của một cô gái. Hình như hơi giống giọng của cô Tô. Đúng là hơi giống thật. Lễ Tân nói thấy một cô gái rất xinh đẹp. Đi thẳng lên lầu rồi, không làm thủ tục nhận phòng. Anh xem có phải là video ghép mặt ai của cô Tô không? Ngay cả bộ đồ lúc Cố Triệt cứu cô ta hôm đó cũng được tính toán đưa vào luôn. Để tôi xem thử. Đám người các người, rốt cuộc đã chuẩn bị bao nhiêu tư liệu rồi? Là Nhiễm Nhiễm. Chúng ta qua đó xem sao. Lạc Bình Khiêm còn lo kế hoạch xảy ra sơ hở. Anh Triệt cưng chiều em như vậy, chỉ cần đưa vài cái video là anh ấy tin ngay thôi mà. Sao vào mà không gõ cửa vậy? Đây là khách sạn nhà tôi. Phòng này cũng là tôi thuê cho anh. Tôi vào đây còn cần phải gõ cửa sao? Ánh mắt cứ liếc đi đâu vậy? Anh Triệt, hay là anh đi xem thử? Sao thế? Ở đây có gì khuất tất mà không cho ai xem à? Không lẽ anh giấu bạn gái ở trong đó đấy chứ? Nên mới không cho bọn tôi xem. Đúng, là bạn gái mới của tôi. Cô ấy da mặt mỏng, đang xấu hổ lắm, không tiện gặp người ngoài. Ôi trời, phát bệnh rồi sao? Anh Cố, Nhược Yên hình như phát bệnh rồi. Anh mau nghĩ cách đi. Bệnh của cô ta không được để bị kích động. Anh và cô ta vốn thân thiết. Anh nói chuyện thu hút sự chú ý của cô ta trước đi, để tôi vòng ra sau khống chế cô ta. Mọi người đều bị thương rồi. Tôi đưa mọi người đến bệnh viện. Anh Triệt, em không sao đâu. Chỉ là vừa nãy bị va quệt chút thôi. Anh dìu em vào phòng nghỉ ngơi một lát là được. Không được, trên đầu cô có vết thương rồi, cần phải xử lý. Nếu cô đã không muốn đi bệnh viện, vậy cô cứ vào phòng nghỉ ngơi trước đi. Tôi sẽ mang hộp y tế qua xử lý cho cô. Dư Nhược Yên bị thương rồi, anh đi xem cô ta thế nào đi. Những thủ đoạn thấp hèn và bị ổi thế này mà bọn họ cũng dám dùng đến thật. Nếu số thuốc này đã do các người dày công chuẩn bị, vậy thì chính các người cũng nên nếm thử công hiệu quả nó mới phải. Anh sao thế? Bọn họ đã làm gì anh rồi? Anh không sao, em đừng lo. Tiệc đính hôn lần này bị xen lẫn những toan tính nên không được hoàn mỹ. Đến lúc tổ chức hôn lễ, anh nhất định sẽ dành cho em một buổi lễ thật hoàn mỹ và long trọng. Em ngửi thấy trên người anh có mùi gì đó lạ lắm, cứ thoang thoảng lúc có lúc không. Trước khi về anh đã cố ý xịt thuốc diệt khuẩn, vậy mà vẫn không giấu nổi em. Họ dùng tư liệu của em để tạo ra video giả mạo bằng công nghệ AI, nhằm âm mưu giữ chân anh ở trong phòng. Đúng là phí hết tâm tư mà. Không được cười, mau khai báo cho rõ ràng đi, nếu không lát nữa em không ra ngoài đâu. Lễ đính hôn anh tự mình tổ chức một mình đi. Anh sai rồi, Nhiễm Nhiễm đừng giận mà. Nhưng mà mục đích của họ khi bày ra trò này là gì chứ? Cho dù có video giả mạo, anh mở cửa ra không thấy em thì màn kịch chẳng phải sẽ hạ màn sao? Bởi vì còn có hương gây ảo giác và thôi miên sầu nữa. Chỉ cần anh bước chân vào căn phòng đó, hít phải mùi hương đó, họ chắc chắn sẽ khiến anh biến giả thành thật. Hương gây ảo giác, thôi miên. Chuyện này nghe ảo diệu quá vậy. Đây thực sự là thế giới hiện thực sao? Hay là dạo này nào em nghỉ ngơi lâu quá rồi nên phản ứng không kịp nữa? Vậy nên Dư Nhược Yên chỉ là dẫn em đến một nơi có thiết bị phá sóng, một vùng điểm mù tín hiệu. Trong phòng không có vụ bắt cóc nào, cũng không có sự tổn hại nào cả. Xem ra cô ta đối với em vẫn còn khá khoan dung đấy. Khoan dung sao? Cô ta phí hết tâm tư để dẫn anh đi, nhốt anh vào trong ảo giác. Nếu như trong lễ đính hôn lát nữa chỉ có mình em đối mặt với toàn thể khách khứa, nhưng lại không có chú rể, khiến em trở thành trò cười cho cả giới thượng lưu, đó chính là sự khoan dung của hắn. Những người đến hôm nay đa phần là người nhà họ Cố. Trong tư duy định kiến của họ, sự khác biệt về gia thế giữa hai nhà là một vực thẳm. Nếu vào đúng thời điểm mấu chốt này, để họ thấy em bị anh bỏ rơi, họ sẽ chỉ vì muốn định bợ anh mà làm khó em. Huống hồ hôm nay ba mẹ vợ đều có mặt ở đây, hắn ta lại dám muốn em phải mất mặt đến thế.
Việc này còn độc ác hơn cả việc biến em thành người thực vật. Lạc Bình Khiêm không phải hạng người dễ dàng bỏ cuộc. Nhưng chỉ cần có anh ở đây, vở kịch này bọn họ không diễn tiếp được đâu. Còn về cái video ai đó, anh sẽ sai người tiêu hủy hoàn toàn. Dùng video ai để lừa em rằng anh đi tìm Thành Dục. Đầu óc Dư Nhược Yên có vấn đề à? Em mặc bộ đồ này đi ra ngoài, tỷ lệ người quay lại nhìn là 100%. Chỉ cần em tùy tiện kéo một nhân viên phục vụ lại hỏi một câu, thì lời nói dối này chẳng phải sẽ bị vạch trần sao? Bởi vì trong kế hoạch của hắn, căn bản không có cơ hội để đi hỏi phục vụ. Chiêu bài chí mạng của hắn nằm ở căn phòng đó. Căn phòng đó có cấu trúc phòng trong phòng. Phòng khách bên ngoài có đốt hương khiến tinh thần con người trở nên trì trệ. Loại hương liệu cực kỳ dễ gây thôi miên. Còn căn phòng trong cùng thì giấu hương tình. Chỉ cần anh đẩy cửa bước vào, hít phải 2 tầng hương liệu, cộng thêm sự ám thị tâm lý từ video ai, ảo giác sẽ biến thành hiện thực. Vậy còn bản thân Dư Nhược Yên thì sao? Cô ta không sợ bị dính chiêu à? Cô ta thường xuyên tiếp nhận điều trị tâm thần, nên sớm đã có khả năng kháng thuốc với loại hương liệu này. Đó chính là đường lui mà cô ta tự để lại cho mình. Không đúng, nếu trong căn phòng đó có hương mê tình, Dư Nhược Yên muốn xảy ra chuyện gì đó với anh. Vậy còn Thành Dục ở trong đó là sao? Với lại lúc này anh nói cô ta có khả năng kháng thuốc. Đã có khả năng kháng thuốc, thì sao cô ta vẫn bị ảnh hưởng được? Chuyện này không hợp lý. Á, tay anh bị sao thế này? Vết thương sâu quá. Đừng lo, không đau đâu, anh mình đồng giá sắt mà. Vài ngày là khỏi thôi. Còn về khả năng kháng thuốc của Dư Nhược Yên, chẳng qua là vì tuyến phòng thủ tâm lý của cô ta rất cao, tinh thần kiên định, giống như những người không tin tưởng bác sĩ tâm lý sẽ rất khó bị thôi miên vậy. Thế nên anh mới khiến cô ta bị thương ngoài da trước, phá vỡ trạng thái của cô ta, sau đó lại giả vờ như rất quan tâm đến cô ta. Một khi cô ta lơ là phòng bị, tự nhiên sẽ dễ bị thuốc tác động. Huống hồ anh còn cố tình để hộp thuốc lại gần cô ta, làm tăng nồng độ thuốc. Mấy loại thuốc này chắc là hàng bị kiểm soát nhỉ. Còn nữa, căn phòng có thuốc kích dục đó anh vốn dĩ còn chưa vào. Sao anh biết trước được hắn ta sẽ dùng thủ đoạn hèn hạ này? Chúng ta đẩy sớm lệ đính hôn lên, chính là để ép bọn họ sớm ra tay. Đã biết bọn họ muốn giở trò xấu, anh không thể chỉ chuẩn bị tâm lý thôi được. Để phá hoại lễ đính hôn, cách trực tiếp nhất chính là khiến chúng ta không thể tham dự. Nếu là tạo ra tai nạn hay điều kiện khách quan không cho phép, lễ đính hôn sẽ chỉ bị hoãn chứ không bị hủy. Nên bọn họ chỉ có thể khiến giữa chúng ta xảy ra hiểu lầm, để chính chúng ta tự hủy bỏ hôn ước. Kết hợp với những bức ảnh gửi đến trước đó, có thể thấy rõ bọn họ muốn bày trò về quan hệ nam nữ. Nhà họ Dư có các cơ sở y tế trực thuộc, Dư Nhược Yên lại thường xuyên tiếp xúc với các loại thuốc kiểm soát tinh thần. Anh liền đoán được khả năng cao là bọn họ sẽ dùng thủ đoạn này. Thế nên trước khi đến khách sạn anh đã liên lạc với bác sĩ, chuẩn bị từ trước rồi. Em đúng là đến đây để nghỉ đông thật mà. Cái đầu của anh đúng là đỉnh thật đấy. Khoan đã. Lúc nãy anh nói trong căn phòng nhỏ đó có thuốc kích dục, lại còn nói Dư Nhược Yên và Thành Dục đều đã vào đó rồi. Vậy chẳng phải là như vậy cũng được sao? Nữ chính bệnh kiều và tên tay sai của cô ta, thế này thì đúng là trời sập luôn rồi. Tên Thành Dục đó không sợ bị cô ta xử đẹp luôn sao? Cái đó nghe thì đáng sợ vậy thôi, chứ họ cũng không đến mức mất hoàn toàn lý trí đâu. Cùng lắm là trong người thấy khó chịu chút thôi, tự làm tự chịu thôi mà. Cũng đúng, trong tiểu thuyết nam chính trúng thuốc còn tự mình chịu đựng được mà. Bọn họ đáng đời lắm. Thời gian cũng gần đến rồi. Quan khách ở đại sảnh phía trước chắc là đã đến đông đủ rồi. Vị hôn thê của anh, chúng ta nên ra mắt thôi. Lạc Thiếu định đi bây giờ sao? Tôi đột nhiên nhớ ra công ty có việc gấp, cần phải đi xử lý ngay. Tiệc đính hôn của nhà họ Cố vẫn chưa kết thúc. Anh đi bây giờ là định không để mặt nhà họ Cố một chút nào sao? Chân em tê hết cả rồi. Hôm nay phải dậy sớm quá mà. Buồn ngủ chết mất. Tẩy trắng giúp em đi. Về nhà thôi. Mặc cái này ngủ.
Cô ấy sẽ không thoải mái đâu. Chúng ta đã là vị hôn phu vị hôn thê rồi. Thay bộ đồ ngủ. Chắc không tính là 6 phạm quy định của cô ấy đâu nhỉ. Như vậy nửa đêm sẽ không bị lạnh đến tỉnh giấc. Nhược Yên, chỉ có bấy nhiêu thuốc thôi sao? Đứa ngốc này vậy mà hôn mê đến tận bây giờ. Cố Triệt quả nhiên đã nhận ra rồi. Nhược Yên thấy sao rồi? May mà chưa đến mức tồi tệ nhất. Cút ra ngoài, đem tên phế vật bên ngoài kia đi cho tôi. Tôi sẽ liên lạc với bệnh viện tư của nhà họ Dư ngay. Khoản nợ này chúng ta sẽ tính sau. Còn phải mấy trăm ngày nữa mới tới. Đăng ký kết hôn ở tuổi 22 mà phải đợi lâu thế sao? Thành Dục chuyển viện rồi. Lạc Bình Khiêm đúng là thông minh, đổ hết trách nhiệm đi một cách sạch trơn. Nói là Thành Dục không biết gì hết. Muốn gặp mặt tôi nói chuyện. Được thôi. Tẩy trang sạch thật đấy. Sau này nếu có lười biếng, việc này cứ giao hết cho anh ấy vậy. Cố Triệt, tay nghề tẩy trang của anh khá đấy chứ. Còn sạch hơn cả em tự làm nữa. Tô tiểu thư hài lòng là được. Sẵn sàng phục vụ em bất cứ lúc nào. Chúng ta qua bên kia ngồi đi. Cố Triệt, trước đây anh theo đuổi em lâu như vậy, có bao giờ anh nghĩ đến việc bỏ cuộc không? Sao tự nhiên em lại tò mò chuyện này vậy? Cũng không hẳn là tự nhiên đâu. Anh xem, Dư Nhược Yên thích anh bao nhiêu năm nay. Ngay cả khi anh sắp đính hôn rồi cô ta cũng không từ bỏ. Em thấy cô ta sống mệt mỏi thật đấy. Hơn nữa còn tự biến mình trở nên thật kỳ quặc. Nhìn dáng vẻ chấp niệm đó của cô ta, em lại không kìm được mà nghĩ đến anh. Trước đây anh cũng theo đuổi em suốt 3 năm mà. Tuy lúc đó là do em cố ý đặt ra thử thách, cố tình kéo dài thời gian anh theo đuổi. Nhưng em vẫn thấy việc đó thật sự rất khó. Dù sao nếu là em chắc chắn không kiên trì nổi đâu. Hơn nữa, chẳng phải anh yêu em từ cái nhìn đầu tiên sao? Tình yêu sét đánh mà có thể duy trì lâu như vậy, em thấy thật kỳ diệu. Dù sao thì em cũng phải mất một thời gian dài mới bị anh làm cho cảm động. Anh đương nhiên phải biết trân trọng rồi. Anh tin vào việc lâu ngày sinh tình hơn. Dù sao thì cái nhìn đầu tiên cũng chỉ thấy được vẻ ngoài thôi mà. Có biết bao nhiêu người có tính cách trái ngược với vẻ ngoài. Nếu chỉ dựa vào mỗi ngoại hình, chắc là không trụ được lâu như vậy đâu nhỉ. Đúng rồi, lúc trước khi anh chỉ nhìn vào ngoại hình của em, anh đã tưởng tượng tính cách của em như thế nào. Ngoại hình của Nhiễm Nhiễm đúng là cực kỳ hợp gu của anh. Nói là yêu từ cái nhìn đầu tiên cũng đúng, nhưng không phải là vì ngoại hình, mà là vì sự sống động của em. Lần đầu tiên nhìn thấy em, anh đúng là đã dừng chân vì ngoại hình của em. Nhưng nhìn em cứ nhìn chằm chằm vào chiếc kẹp sách đó, lúc thì lấy hết can đảm để nói chuyện với chủ quầy, lúc lại tiếc nuối, phân vân, đắn đo, cuối cùng lại quyến luyến không rời mà bỏ đi. Biểu cảm đó của em quá đỗi sống động. Anh đối với em cũng không hẳn là tưởng tượng nữa, mà là đã có chút hiểu biết rồi. Nhưng lúc đó, anh cũng chỉ mới có chút hứng thú với em thôi. Thế là anh mới chủ động tiếp cận em. Sự đáng yêu của Nhiễm Nhiễm khiến trái tim anh không ngừng rung động. Tính ra thì anh cũng là kiểu lâu ngày sinh tình đấy. Chỉ là cái lâu ngày này của anh không được lâu cho lắm thôi. Không thèm đáng yêu nhé. Rõ ràng là em xinh đẹp hơn mà. Là anh lỡ lời rồi. Nhiễm Nhiễm là người xinh đẹp nhất thế gian. Coi như anh có mắt nhìn đấy. Đúng rồi, Dư Nhược Yên sau đó thế nào rồi? Cô ta đã tỉnh lại trước khi thuốc phát tác, không gây ra cục diện không thể cứu vãn. Thành Dục đã đưa cô ta đi rồi. Chắc là hào quang nữ chính hiếm hoi là mới xuất hiện rồi. Nhưng như vậy cũng tốt, vừa khiến cô ta ghê tởm, vừa nhân tiện làm suy yếu Thành Dục. Kẻ công cụ này đúng là hoàn hảo. Vậy còn Lạc Bình Khiêm thì sao? Vai trò và những chuyện liên quan đến anh ta không ít đâu. Anh ta tìm anh muốn bàn chuyện gì vậy? Chắc là muốn cầu hòa thôi. Đơn giản vậy sao? Chẳng lẽ không phải là kiểu không chịu nhận thua, tìm cớ để chuẩn bị cho lần quyết đấu sau à? Nhiễm Nhiễm, dạo này em lại đọc tiểu thuyết gì nữa rồi? Em đọc nhiều lắm. Thể loại nào em cũng cày hết. Chỉ là có rất nhiều chuyện vẫn đang ra mắt. Theo dõi chương mới khổ tâm lắm. Lạc Bình Khiêm là một người thông minh và tỉnh táo. Lần này anh ta đã nhìn ra thái độ của anh, nên sẽ không đối đầu trực diện nữa. Suy cho cùng, mục đích cốt lõi ngay từ đầu của anh ta không phải đơn thuần là giúp Dư Nhược Yên đối đầu với anh. Nói chính xác hơn, anh
Anh ta luôn muốn duy trì mối quan hệ giao hảo tốt đẹp với nhà họ Cố. Anh ta là một kẻ có dạ tâm, luôn muốn nắm quyền kiểm soát hoàn toàn cả gia tộc họ Lạc. Với thực lực vững mạnh của nhà họ Cố hiện nay, nếu anh ta cứ khăng khăng đối đầu với chúng ta, trên con đường tranh quyền sẽ mất đi phần lớn trợ lực. Trong nội bộ nhà họ Lạc cũng sẽ không có ai ủng hộ anh ta. Trước đây anh ta giúp Dư Nhược Yên là vì con đường đó mang lại lợi ích cực kỳ lớn. Chỉ cần Dư Nhược Yên có thể thành công trói buộc được nhà họ Cố, thì anh ta có thể từ đó mà hưởng lợi. Dù cho rủi ro có lớn đến đâu, thì cũng đáng để mạo hiểm. Nhưng giờ mọi chuyện đã thất bại rồi. Anh ta không thể không biết nếu cứ tiếp tục đối đầu, thì chỉ có nước trở thành kẻ thù của nhà họ Cố. Cho dù sau này anh ta có thuận lợi nắm quyền nhà họ Lạc, thì cũng sẽ bị nhà họ Cố chèn ép và kìm kẹp lâu dài. Như vậy thì mọi tâm tư sức lực anh ta bỏ ra để tranh giành, tất cả cũng chẳng còn ý nghĩa gì nữa. Điểm xuất phát của mọi việc anh ta làm đều là vì lợi ích lớn hơn. Bây giờ giúp Dư Nhược Yên chỉ có rủi ro cao chứ không có hồi đáp. Đương nhiên anh ta phải thay đổi thái độ rồi. Đúng là kẻ chỉ biết đến lợi nhuận. Đại loại là vậy. Nhưng cho dù có câu hòa, chắc anh ta cũng sẽ tìm cách bao che cho Dư Nhược Yên đến cùng. Cũng không thể hoàn toàn trở mặt ngay được. Biết nhô biết cương, xanh sói sự đời. Nhiễm Nhiễm dạo này đang đọc từ điển thành ngữ à? Không phải. Được rồi, đừng cười nữa. Cười nữa là hụt hơi đấy. Vẫn còn đang cười à? Đổ hết mọi chuyện lên đầu Thành Dục, đúng là cái cớ gượng ép. Mạch não của cô nàng bệnh kiều này đúng là lạ lùng thật. Hắn không nghĩ là cứ gửi mãi thì anh sẽ tin chứ. Anh vừa trả lời bừa một câu là tin hắn rồi. Không cần thiết phải lãng phí lời nói với hắn. Anh ra ngoài một lát. Lạc Bình Khiêm hẹn gặp anh. Ra nước ngoài ngay trong đêm. Bị nhà họ Dư nắm thóp mạch máu bằng sáng chế. Làm kẻ công cụ cũng triệt để đấy chứ. Chỗ này được đấy. Nghe nói anh và Diệp Cảnh Xuyên cùng mở chỗ này. Diệp thiếu gia đúng là biết chọn chỗ thật. Nói đi, tìm tôi là muốn bàn chuyện gì? Chuyện 2 ngày trước. Nhược Yên chắc đã giải thích với anh rồi, tôi không nói thêm nữa. Cậu nhóc Thành Dục đó anh cũng biết rồi đấy. Chỉ là ham chơi thôi, nên mới đùa với anh một chút. Nhược Yên cũng còn nhỏ tuổi, nên mới hùa theo làm loạn. Đây là danh sách những người bị Nhược Yên thuyết phục, đã ra tay giúp đỡ vào ngày hôm đó. Những kẻ có thế lực thâm căn cố đế trong khách sạn. Nếu không có danh sách này, anh điều tra cũng sẽ tốn không ít công sức đâu. Còn trong Asiber là video của cô Tô mà anh ta tìm người quay. Tất cả đều ở đây rồi, không có bản sao lưu. Tất cả dữ liệu ai đã qua huấn luyện tôi cũng đã xóa sạch rồi. Nhược Yên có tiếp xúc với chút công nghệ ai ở nước ngoài, đột nhiên nảy sinh hứng thú. Chẳng phải là muốn lấy video của cô Tô ra để thử tay nghề sao? Cho vặt của con gái thôi, không có ý đồ gì khác đâu. Tôi đã nhắc nhở cô ấy rồi, sau này sẽ không lấy Nhiễm Nhiễm ra làm vật thí nghiệm như vậy nữa. Một trò đùa không đáng kể thôi mà. Lạc Bình Khiêm, sự cao ngạo từ trong xương tủy của anh khiến anh ngay cả sự tôn trọng cơ bản nhất cũng không học được. Nếu còn có lần sau, bất kể mục đích của anh là gì, là nghiêm túc hay cái gọi là trò đùa, tôi đều sẽ không dễ dàng bỏ qua nữa. Lần này coi như đã cạn kiệt tình nghĩa thanh mai trúc mã giữa chúng ta. Quả nhiên chỉ là mấy thứ rác rưởi chắp vá, không đến mức là những bản ghép tồi tệ. Lấy Nhiễm Nhiễm ra để thử tay nghề, cái giọng điệu coi mọi chuyện là lẽ đương nhiên của Lạc Bình Khiêm đúng là khiến người ta khó chịu. Quả nhiên Lạc Bình Khiêm đến để cầu hòa. Hắn đã đưa danh sách những kẻ gây rối vào video của em, cũng còn nói đỡ vài câu cho Dư Nhược Yên. Đại khái cũng giống như chúng ta dự đoán. Mê mâng, em biết rồi. Cái thời khóa biểu này có vấn đề gì không vậy? Sao học kỳ này một tuần 5 ngày mà cả 5 ngày đều có tiết 8 giờ sáng thế? Thôi mà, đừng giận nữa. Thời khóa biểu xếp xong rồi thì không sửa được đâu. Tiết 8 giờ sáng đã khổ rồi, sao toàn là môn chuyên ngành thế này? Đến trốn học cũng không trốn nổi. Không thể xếp mấy môn phụ nhàn hạ chút được sao? Như vậy chẳng phải tốt cho tất cả mọi người à? Mê mâng, đúng là không hợp lý lắm. Ngày nào cũng có tiết 8 giờ sáng. Xem ra học kỳ này em lại phải dọn về ký túc xá ở rồi. Em muốn dọn về ký túc xá sao? Đúng vậy, tiết 8 giờ sáng mà, Hesi. Lúc đó là phải tranh thủ từng giây từng phút đấy. Cho dù là căn hộ ở gần trường, thì đi đến chỗ học cũng mất 20 phút. Sao mà nhanh bằng ký túc xá được? Từ ký túc xá đi qua chỉ mất 5 phút thôi. Hay là hack vào hệ thống của trường, xóa sạch mấy cái tiết 8 giờ sáng trùng lặp đi nhỉ? Hình như cũng không phải là không được. Mới sống chung được bao lâu mà đã đòi ở riêng rồi.
Anh nói xem, không lẽ học thạc sĩ cũng phải học tiết 8 giờ sáng sao? Nếu thế này thì em có nên học cao học nữa không nhỉ? Giá mà không có tiết 8 giờ sáng và thi cử thì tốt biết mấy. Học thạc sĩ thì chỉ có năm nhất là nhiều tiết thôi. Nhưng số tiết 8 giờ sáng vẫn ít hơn hồi đại học. Từ năm 2 trở đi chủ yếu là làm đề tài, sẽ không còn mấy tiết học sớm nữa đâu. Thật à? Thế thì được. Vậy em sẽ học cao học theo kế hoạch. Chỉ cần vượt qua năm nhất là xong rồi. Em đến cổng trường rồi. Tô Hân Nhiễm, cô đứng lại đó cho tôi. Dư tiểu thư có gì thì nói mau đi. Cố Triệt còn đang đợi tôi đấy. Anh Triệt đã đến rồi sao? Em vừa hay cũng có chuyện muốn nói với anh ấy đây. Nhắc mới nhớ, tiệc đính hôn lần trước của hai người. Vì có việc bận nên tôi đã rời đi trước. Chắc là anh Triệt đã nói với cô rồi nhỉ? Hôn ước của cô và anh Triệt sẽ sớm bị hủy bỏ thôi. Ồ, tại sao chứ? Dĩ nhiên là vì nhà họ Dư chúng tôi không phải là hạng người cô có thể so bì được. Hợp tác giữa nhà tôi và nhà họ Cố đều tính bằng đơn vị hàng tỷ đấy. Sợ là cả đời này Tô tiểu thư cũng chẳng bao giờ được chạm vào số tiền lớn như vậy đâu. Hôm nay tôi đến đây cũng là có lòng tốt thông báo cho cô. Nếu cô tự mình hủy bỏ hôn ước thì Tô tiểu thư cũng đỡ mất mặt hơn. Đợi đến khi cô bị hủy hôn, lúc đó nếu cô Tô đây muốn khóc, tôi có thể bảo người đến an ủi cô đấy. Hóa ra là vậy. Vậy làm phiền tiểu thư họ Dư đã cất công đến thông báo. Nếu có ngày bị hủy hôn thật, tôi nhất định sẽ đòi vài tỷ tiền phí chia tay. Cảm ơn tiểu thư họ Dư đã nhắc nhở. Cố Triệt đang đợi tôi còn có việc. Anh Triệt. Nhiễm Nhiễm, sao rồi? Không sao chứ, có sao? Có chuyện lớn rồi, em nói anh nghe này. Tiết học 8 giờ sáng kiến lịch đúng là không dành cho con người mà. Em cảm thấy hồn mình bay đi mất một lúc rồi. Sao lúc trước em không nhận ra con đường này dài thế nhỉ? Cảm giác đi mãi mà chẳng tới được cổng trường. Nhưng giờ anh đến rồi, em không cần vất vả nữa. Vốn dĩ em muốn anh cõng em, nhưng em mặc váy nên không tiện lắm. Chẳng phải lần trước anh nói anh có tập gym sao? Bây giờ chính là lúc kiểm tra thành quả của anh đấy. Anh bế em đi, em coi thường vị hôn phu của mình quá rồi. Cho dù là bế em đi một vòng quanh trường, anh cũng không hề hụt hơi đâu. Người đáng quý ở chỗ biết tự lượng sức mình. Cho dù anh làm được em cũng không dám làm cản đâu. Thôi được rồi, em đói rồi, chúng ta mau về nhà thôi. Hôm nay em muốn ăn mì ý hải sản do chính tay anh làm. Được, chúng ta về nhà. Anh Triệt đúng là bị con trà xanh này lừa rồi. Tôi nhất định phải vạch trần bộ mặt thật của cô ta. Cút ra. Anh Triệt, người đàn bà đó vừa nghe anh muốn hủy hôn là mở miệng đòi ngay mấy trăm triệu phí chia tay rồi. Cô ta căn bản không hề đau lòng, cũng chẳng hề yêu anh. Á, Dư Nhược Yên, bất kể nhà họ Dư các người có ý đồ gì đều sẽ không thành công đâu. Tôi và Nhiễm Nhiễm tình cảm đang rất tốt. Cô có thể ghen tị với Nhiễm Nhiễm, nhưng nếu cô còn dám bôi nhọ em ấy dù chỉ nửa lời, đội ngũ luật sư của nhà họ Cố sẽ lập tức liên hệ với cô. Anh Triệt, rõ ràng là tôi và Nhiễm Nhiễm sẽ không bao giờ chia tay. Em ấy đương nhiên sẽ không đau lòng rồi. Đồ của tôi cũng là của Nhiễm Nhiễm. Chút tiền lẻ mấy trăm triệu đó, Nhiễm Nhiễm thèm vào. Chúng ta đi thôi. Nghe thấy chưa? Mấy trăm triệu mà còn không thèm đấy. Đây chính là phong thái của giới siêu giàu sao? Tôi chỉ thấy dáng vẻ bảo vệ vợ này của cô thiếu. Đứa nào bảo họ hủy hôn là tôi liều với đứa đó. Anh bế em đi xa thế này mà không thấy mệt sao? Nhưng mà khi sờ vào, cũng không thấy có mấy khối cơ bắp cuồn cuộn đáng sợ nhỉ. Hàm ôm, em nói cho anh biết, anh tập gym thì được, nhưng tuyệt đối không được luyện đến mức nổi cân xanh với cơ bắp cuồn cuộn đâu đấy. Cái đó chẳng đẹp chút nào cả, vừa cứng nhắc lại còn dễ làm người ta bị thương. Được rồi, nghe em, không thế đâu. Sao vừa nãy trước mặt bao nhiêu người anh lại tùy tiện xây dựng hình tượng cho em thế? Hình tượng gì cơ? Sao em lại có thể không coi mấy trăm triệu ra gì chứ? Em vốn là con nhà bình thường mà. Mấy trăm triệu đối với em là rất nhiều, có biết không hả? Tự anh giàu nứt đố đổ vách nên mới coi thường. Đừng có gán cái mác đó lên đầu em, không thì người ta lại tưởng em còn chưa gả vào hào môn mà đã kiêu ngạo lên tận trời xanh rồi. Là Nhiễm Nhiễm nhà ta thực tế nhất. Lỗi của anh. Với lại câu mấy trăm triệu đó đúng là lời gốc của em. Lúc đó em của thực đã đòi hắn phí chia tay mà. Ồ đúng rồi, vừa nãy Dư Nhược Yên chạy đến tìm em, nói là anh sắp hủy hôn với em rồi. Còn lôi chuyện nhà họ Dư và nhà họ Cố có hợp tác này nọ, nhưng em chẳng tin đâu nhé. Cái cớ đó của cô ta quá vụng về, muốn lừa em á, còn lâu nhé. Nhiễm Nhiễm của chúng ta là thông minh nhất. Hôm nay em làm tốt lắm. Dư Nhược Yên có ác ý với em. Những lời thốt ra từ miệng cô ta, đến một dấu chấm câu cũng không được tin. Sau này dù cô ta có nói gì em cũng đừng để tâm. Nếu có gì thắc mắc cứ trực tiếp hỏi anh. Cái đó còn cần anh phải nói sao? Em mới không dễ mắc lừa đâu. Nhưng mà Dư Nhược Yên, chuyện hợp tác mà cô ta nói rốt cuộc là gì thế? Có thể khiến cô ta đem ra trước mặt em,
Làm quân bài để diễu võ dương oai, chắc là quan trọng lắm nhỉ. Có vài công nghệ bằng sáng chế khá quan trọng. Nhưng trước đây khi hợp tác với Diệp Cẩm Xuyên, anh đã bắt đầu tìm phương án thay thế rồi. Nhà họ Dư cứ ôm khư khư mấy cái bằng sáng chế đó, nên đã sớm lâu là rồi. Chỉ tốn chút thời gian và lợi ích thôi, không làm lung lay được nền móng của Cố gia đâu. Ngược lại, bọn họ đe dọa như vậy lại khiến ông già nhà anh đứng hẳn về phía anh. Trong cuộc họp hội đồng quản trị thứ 2 tới, chắc là ông ấy sẽ nói giúp anh. Sau đó, việc chấm dứt hợp tác với nhà họ Vu sẽ càng thuận lợi hơn. Thế nên sau này nếu Dư Nhược Yên có lừa em nữa, một chiêu cũng đừng tin. Biết chưa? Biết rồi, em chắc chắn sẽ không tin cô ta đâu. Vậy anh làm việc cho tốt nhé. Đúng rồi, hôm đó em đến công ty tìm anh. Lúc đi ngang qua phòng thư ký có nghe loáng thoáng về buổi đấu giá nào đó. Em hơi tò mò. Em có thể đi xem không? Dĩ nhiên là được rồi. Em là vị hôn thê của anh mà. Vốn dĩ đã có thư mời rồi, em có hứng thú không? Em muốn đi. Nếu em chấm được bức họa hay trang sức nào, anh sẽ mua cho em chứ. Của anh cũng là của em muốn mua gì cũng được hết. Cố gia rất giàu mà. Cố gia? Thế còn anh có bao nhiêu tiền? Mê Mông, anh là người nắm quyền tương lai của Cố gia. Cố gia có tiền cũng chính là anh có tiền. Nhiễm Nhiễm cứ yên tâm mà mua, số dư bao nhiêu cũng đủ. Mê Mông, em sẽ tiêu xài thật thỏa thích. Tiết học 8 giờ sáng, ghét thật đấy. Không thể một bước nhảy vọt tới năm 2 cao học luôn sao? Nhưng 2 tuần nay Dư Nhược Yên không hề xuất hiện. Hồng biến này cũng vui phết. Cố Triệt, em mặc bộ này đẹp không? Rất đẹp. Đống trang sức này cũng đẹp quá đi mất. Dù sao hôm nay cũng coi tiền như tiền áo trong game thôi. Người trưởng thành đương nhiên là chọn hết rồi. Cố Triệt. Đợi đã. Chào buổi tối, Cố tổng. Thiệu tiểu thư, có chuyện gì sao? Cố tổng không mời tôi vào trong ngồi chút sao? Dù sao hai nhà chúng ta gần đây cũng đang bàn bạc hợp tác lớn. Chúng ta cũng coi như là đối tác mà, phải không? Thiệu tiểu thư, cô tự ý đến đây thì không tính là khách đâu. Vị hôn thê của tôi không thích người lạ, nên tôi sẽ không tiếp đãi cô nữa. Chắc cô cũng không có việc gì quan trọng đâu nhỉ? Vậy mời cô về cho, tôi không tiễn. Tò mò quá, em chỉ mới thấy bóng người thôi. Dáng người có vẻ khá chuẩn đấy. Ai vậy anh? Cô ta tên là Thiệu Thư Nhã, nhị tiểu thư nhà họ Thiệu. Gần đây hai nhà đang thảo luận về một dự án hợp tác. Chắc cô ta nghe ngóng được anh ở đây, nên mời đến để bắt quàng làm họ. Thiệu Thư Nhã, Nhiễm Nhiễm, em quen cô ta à? Cũng không hẳn là quen, chỉ là từng nghe qua cái tên này. Năm 2 đại học có một cuộc thi thiết kế, em đạt giải 3, còn cô ta đạt giải nhất. Nhưng mà em nghe nói tác phẩm đó của cô ta là thuê người làm hộ. Lúc đó em còn thắc mắc tiền thưởng cuộc thi cũng chẳng bao nhiêu, người làm thuê đó ham hố gì chứ. Giờ thì em hiểu rồi, người ta là hào môn, không thiếu tiền, chắc là bỏ tiền ra để mua danh tiếng thôi. Thiệu Thư Nhã chỉ là một kẻ ngoài lề ở Thiệu gia. Chuyện này 89 phần 10 là thật. Nếu em thấy tò mò, anh có thể cho người đi xác thực. Thôi bỏ đi, chuyện qua lâu rồi mà. Giờ đã hết hạn thì chẳng ngon lành gì đâu. Đúng rồi, bị anh ta làm gián đoạn nên em quên mất. Em chọn xong những thứ em muốn hôm nay rồi. Cái này, còn cả cái này nữa, tốt lắm. Chỉ cần là thứ em thích, anh nhất định sẽ đấu giá bằng được cho em. Cố Triệt, anh dám làm tôi mất mặt như vậy sao? Chị em ơi, giúp tôi tung tin ra ngoài đi. Cứ nói là nhà họ Thiệu và nhà họ Cố sẽ liên thủ mạnh mẽ. Tôi chấm Cố Triệt rồi. Đúng vậy, vị hôn thê đó của anh ta chẳng qua cũng chỉ từ một gia đình bình thường, có là vật cản gì đâu chứ. Trong giới hào môn, yêu đương và hôn ước là hai chuyện hoàn toàn khác nhau. Tôi là đi bàn chuyện hợp tác giữa hai nhà, chứ có phải đi làm tiểu tam đâu. Gương mặt đó, vóc dáng đó của Cố Triệt, sớm muộn gì cũng phải quỳ rạp dưới chân tôi thôi. Tuy không nhìn rõ mặt, nhưng vóc dáng đó đúng là cực phẩm thật, còn nóng bỏng hơn cả những gì trong sách mô tả nữa. Không được, cho dù hiện tại thái độ của Cố Triệt có lạnh lùng, thì kiểu nữ phụ cấp bậc này vẫn phải đề phòng mới được. Cố Triệt này, Thiệu Thư Nhã lúc nãy có phải trông rất xinh đẹp không? Anh không để ý, tuy em không nhìn rõ mặt cô ta, nhưng vóc dáng đó đúng là đẹp thật đấy. Vòng nào ra vòng nấy, là đàn ông thì ai cũng sẽ nhìn thêm vài cái thôi nhỉ. Nhiễm Nhiễm, anh thấy giọng điệu của em bây giờ không ổn lắm, nhưng anh không biết là tại sao.
Em có gì không hài lòng? Có thể nói trực tiếp với anh không? Vở kịch này hỏng bét rồi. Không, em chỉ thấy người đó đặc biệt đến tìm anh. Chắc chắn là cố tình đến gặp anh rồi. Biết đâu là nhắm trúng anh cũng nên. Dù sao em thấy dáng người đó cũng đẹp thật đấy. Nếu mặt muối cũng ưa nhìn nữa, liệu anh có đột nhiên bị tác động thị giác mà mất kiểm soát không? Ai mà biết được cái đồ ngốc như anh lại chẳng hiểu gì, làm em trông cứ như con ngốc vậy. Thôi mà, đừng giận nữa. Lực có tính tương tác đấy, em đánh nữa là em cũng đau đấy. Hừ. Về người lúc nãy, anh không chú ý lắm. Chỉ thấy hắn ta đến đây với ý đồ không tốt, nên chỉ muốn nhanh chóng đuổi đi thôi. Về khách quan, có lẽ hắn ta có tác động về thị giác, nhưng hiện giờ anh luôn có sự phòng bị tâm lý với người khác giới, nên loại tác động đó vô hiệu với anh. Giống như loại thuốc thần kinh mà Dư Nhược Yên đã chuẩn bị trước đó. Một khi trong lòng anh có sự phản kháng, nó sẽ không có tác dụng. Anh giải thích như vậy, Nhiễm Nhiễm đã thấy hài lòng chưa? Hài lòng thì hài lòng thôi. Thiệu thư Nhã dáng đẹp thì đã sao? Cố Triệt không mắc bẫy đó đâu. Nhưng kẻ thù của kẻ thù chính là bạn. Vật phẩm đấu giá đầu tiên là đôi bông tai kim cương xanh băng giá. Giá khởi điểm là 1,28 triệu. Mỗi lần tăng giá không được thấp hơn 50.000. 2,6 triệu, phòng bao tầng 2 ra giá 2,6 triệu. 2,6 triệu lần thứ nhất. 2,6 triệu lần thứ hai. 2,7 triệu, quý cô số 24 ra giá 2,7 triệu. Hóa ra người đấu giá là cô tiểu thư họ Thiệu lúc nãy. Ôi chao, em đã bảo là cô ta nhắm vào anh rồi mà. Giờ còn tới đây tranh giành với em nữa. 2,8 triệu. 2,9 triệu, cứ tăng giá từng chút một thế này phiền thật đấy. Em nên hô giá bao nhiêu để có thể chốt đơn luôn nhỉ? Vậy thì cứ hô một con số tròn trịa trước đi. Chắc bên kia sẽ không theo nổi đâu. 10 triệu. Có phải em hô giá cao quá rồi không? Em bị hớ rồi sao? Giá thì đúng là hơi cao thật, nhưng Thiệu thư Nhã đó là cố tình muốn tranh giành với em. Nếu em cứ từ từ so kè với cô ta, không chỉ vô vị mà còn lãng phí thời gian. Sau cùng dù có thắng cũng chẳng vui vẻ gì, đúng không? Số tiền này em bỏ ra không chỉ là để mua đôi bông tai, mà còn là mua thời gian nữa. Được vui vẻ thế này thì chẳng có gì oán trách cả. Cũng đúng, không sai chút nào. Lúc nãy khi hô giá 10 triệu, em trông ngầu bá cháy luôn. Đây chính là niềm vui của tổng tài bá đạo sao? Cái này em cũng muốn lấy. Phòng bên cạnh là Dư Nhược Yên. Mê mơn, không cần bận tâm đến mấy trò này. Nhìn mà mỏi cả cổ, em không muốn lấy nữa. Mệt rồi. Vậy chúng ta về nhà thôi. Anh có lựa chọn tốt hơn. Không cần đấu giá ở đây nữa, đi thôi. Lần cuối cùng này nhất định phải áp đảo được người phụ nữ đó. Phải giữ lấy thể diện cho nhà họ Thiệu chúng ta. 16 triệu, 16 triệu lần thứ nhất. 16 triệu lần thứ hai. Chốt giá, chúc mừng Thiệu tiểu thư. Sao không nghe thấy tiếng gì nữa? Cô ta đâu rồi? Người ở phòng bên cạnh đâu? Tô Hân Nhiễm đâu? Thiệu tiểu thư, Cố tiên sinh và Tô tiểu thư đã rời khỏi đây từ 20 phút trước rồi. Tô Hân Nhiễm, cô dám lừa tôi? Cố Triệt, tiết học 8 giờ sáng đúng là khối u của văn minh nhân loại mà. Em cảm thấy mình bị cua rồi, vậy mà em lại quen dần với nó. Quen rồi không tốt sao? Anh thấy hôm nay em còn có tâm trạng trang điểm tự nhiên nữa mà. Quần áo phối cũng rất đẹp. Đó là vì tuần sau là kết thúc môn rồi, hi hi. Anh đi đâu thế? Đây chẳng phải là món đồ mua ở buổi đấu giá lần trước sao? Anh cầm nó làm gì vậy? Đây là thư mời tiệc sinh nhật của Thiệu thư Nhã. Cô ta đặc biệt chỉ đích danh mời em. Chẳng phải trước đây em từng phàn nàn là không có dịp nào để đeo đống trang sức này sao? Váy dạ hội anh cũng đã chuẩn bị xong rồi. Ngày mai em có muốn đi không? Đi chứ, dĩ nhiên là phải đi rồi.